Tâm trạng này lan tràn trong tập đoàn. Tập đoàn không kiếm được tiền, nhân viên đương nhiên cũng phải chịu trận, dù sao thì mọi người đều phải ăn cơm. Hàn Vũ Nặc thời gian này cũng không rảnh rỗi, khắp nơi liên lạc bạn bè, muốn cứu vãn cục diện hiện tại. Nhưng đối với trang web giao đồ ăn tích hợp mới lạ Mây Tour mọi nhà này, trước đây mọi người đều chưa từng thấy, đương nhiên trong thời gian ngắn cũng không thể nghĩ ra cách chống lại. Đánh không lại thì gia nhập. Dù sao thì những tập đoàn ẩm thực lớn đều đã đến hợp tác với Mây Tour mọi nhà. Ngoài việc đối xử với tập đoàn Vinh Tín có phần khắt khe, Mây Tour mọi nhà đều hoan nghênh các tập đoàn ẩm thực khác gia nhập. Trong lúc nhất thời, cả ngành đều là một cảnh tượng hòa thuận. Rốt cuộc phải làm sao bây giờ? Nếu cứ tiếp tục như vậy, những lão già kia chắc chắn sẽ bất mãn. Hàn Vũ Nặc lo lắng nghĩ. Tuy nhiên, hiện tại chỉ có một chuyện khiến cô ta tương đối yên tâm. Đó chính là phó chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, Lý Xuân Minh vẫn luôn đứng về phía cô ta. Ông ta là anh em cùng vào sinh ra tử với chủ tịch tiền nhiệm, hai người có tình cảm sâu nặng. Sau này chủ tịch Trịnh qua đời, Hàn Vũ Nặc lên nắm quyền, ông ta cũng luôn trung thành với Hàn Vũ Nặc. Tôi nắm trong tay 30% cổ phần, ông ta nắm 15%. Cộng thêm cổ phần của những cổ đông nhỏ dưới tay chúng tôi, ít nhất có thể đảm bảo nắm giữ tuyệt đối hơn 50%. Ngay cả khi những người khác có ý định, cũng không thể lay chuyển được chúng tôi. Đây chính là chút an ủi cuối cùng trong lòng Hàn Vũ Nặc. Tiểu Vương, gọi phó chủ tịch Lý đến đây, tôi có chuyện muốn nói với ông ấy. Cô ta dặn dò thư ký. Nói xong, cô ta đi đến phòng nghỉ bên cạnh, thay một bộ đồ gợi cảm hơn, còn thoa thêm chút son môi. Cô ta không phải không biết Lý Xuân Minh có ý với mình. Chỉ là cô ta căn bản không để mắt đến ông già lùn tịt đó. Nhưng bây giờ để kéo ông ta về phe mình, cô ta vẫn phải cho ông ta chút hy vọng. Chưa đầy mười mấy phút, phó chủ tịch Lý Xuân Minh đã đến phòng làm việc của chủ tịch. Xuân Minh đến rồi, mau ngồi đi, tôi vừa pha một ấm trà hổ cô tao tuyền. Hàn Vũ Nặc ngồi trên ghế sofa, hai chân dài thon gọn khép lại, đôi tất đen toát lên vẻ quyến rũ. Mắt Lý Xuân Minh sáng lên, sau đó cười ha ha đi tới. Được uống trà do chị dâu tự tay pha, Lý Xuân Minh tôi thật có phúc. Nói xong, ông ta đi tới một cách đường hoàng, ngồi phịch xuống bên cạnh Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc lập tức cau mày, trước đây tên béo chết tiệt này ở trước mặt cô ta đều cẩn thận từng ly từng tí. Mặc dù thỉnh thoảng sẽ dùng ánh mắt đê tiện liếc trộm hai lần nhưng không táo bạo như vậy. Xem ra, ông ta biết tình hình hiện tại của cô ta không thuận lợi nên gan lớn hơn. Hàn Vũ Nặc không lộ vẻ gì dịch sang một bên. Mặc dù cô ta lẳng lơ quyến rũ, được mệnh danh là Mỹ thiếu phụ số 1 thương giới nhưng không có nghĩa là cô ta là một người phụ nữ dâm loạn. Nguyên tắc của cô ta là, tôi có thể lẳng lơ nhưng anh không được quấy rối. Chị dâu, hôm nay gọi tôi đến có gì căn dặn không? Lý Xuân Minh vừa uống trà vừa cười ra nhìn Hàn Vũ Nặc. Tên béo lùn này ngồi xuống còn thấp hơn Hàn Vũ Nặc nửa cái đầu, nhưng không ngăn được đôi mắt híp nhỏ đê tiện của ông ta nhìn chằm chằm vào ngọn núi Phú Sĩ đầy đặn trắng trẻo và khổng lồ của Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc cố nhịn sự khó chịu trong lòng, cười đầy ý đồ nói, Xuân Minh à, dạo này tập đoàn gặp chút khó khăn, tôi đang lo lắng. Lúc lão Trịnh còn sống đã đối xử với anh như em trai ruột. Bây giờ tôi gặp chuyện, anh phải giúp đỡ nhé. Lý Xuân Minh vẻ mặt chất phác nhưng trong mắt lại lóe lên một tia sắc bén. Đó là đương nhiên, dù sao chúng ta cũng là một nhà. Sau khi anh Trịnh mất, đã giao cô và tập đoàn cho tôi, để tôi chăm sóc thật tốt, tất nhiên tôi sẽ chăm sóc cô thật tốt. Sắc mặt Hàn Vũ Nặc đột nhiên thay đổi. Câu nói này của Lý Xuân Minh có chút không đúng, nhưng cô ta nhịn không nổi giận, dù sao bây giờ cô ta vẫn cần cổ phần trong tay Lý Xuân Minh. Được rồi, tôi nói thật với anh nhé, bây giờ tôi đang nghĩ cách giải quyết vấn đề của tập đoàn nhưng tôi lo rằng trong thời gian này, các cổ đông khác có thể có ý kiến. Vạn nhất đến lúc đó họ làm loạn chuyện đoạt quyền, anh nhất định phải đứng về phía tôi. Lý Xuân Minh húp một tiếng uống hết nước trà trong cốc, sau đó thoải mái ha, một tiếng. Trà này đúng là không tệ, thơm quá. Nhưng lại không giống mùi trà, à, tôi đoán ra rồi, nhất định là mùi hương trên người chị dâu rồi. Nói xong, cả người ông ta liền vênh mặt lại gần, muốn ngửi tóc Hàn Vũ Nặc. Lý Xuân Minh. Hàn Vũ Nặc tức giận, giơ tay chặn ngang khuôn mặt lợn của ông ta. Anh muốn làm gì? Lý Xuân Minh không thực hiện được ý định trong lòng, lập tức cũng có chút không vui. Tôi muốn làm gì? Chẳng lẽ chị dâu không biết sao? Bây giờ cô mời tôi đến giúp, trên thế giới này không có bữa trưa nào miễn phí. Muốn có được thứ gì thì phải trả giá đủ. Hàn Vũ Nặc đứng dậy, vẻ mặt chán ghét nhìn con lợn lùn béo ục Lý Xuân Minh. Anh dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Đừng quên, vẫn luôn là tôi dẫn dắt anh làm việc. Lý Xuân Minh vẫn luôn là kẻ liếm chân trung thành của Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc nói gì, ông ta đều vô điều kiện đồng ý. Vì vậy lúc này, thấy Lý Xuân Minh đột nhiên to gan lớn mật đưa ra điều kiện,
Hàn Vũ Nặc lập tức nổi giận. Lý Xuân Minh mặt mày u ám, tức giận hừ lạnh một tiếng, câu này của chị nói sai rồi, chị dâu. Suốt thời gian qua, đều là nhờ có sự ủng hộ của tôi mà chị mới ngồi vững vị trí chủ tịch. Nhưng những năm này, chị đã cho tôi gì? Tôi chỉ muốn được thơm một cái thôi, chứ không phải là điều kiện quá đáng. Khóe miệng ông ta hiện lên vẻ chế giễu. Ban đầu chị dựa vào sắc đẹp mới quyến rũ được anh Trịnh, chiếm được tài sản và cổ phần của anh ấy. Bây giờ lại giả vờ là trinh nữ liệt nữ sao? Chỉ cần chị đồng ý làm đàn bà của tôi có thể đảm bảo để chị vẫn ngồi vững ở vị trí hiện tại. Điều kiện này không quá đáng chứ? Hàn Vũ Nặc tức đến người run rẩy. Con lợn ngu ngốc này lúc này còn dám đưa ra điều kiện. Nhưng với bản tính háo sắc của ông ta, chuyện này đúng là có thể làm được. Hàn Vũ Nặc chỉ không ngờ ông ta lại có gan như vậy. Đủ rồi, cút ra ngoài cho tôi. Hàn Vũ Nặc chỉ tay về phía cửa lớn, quát lớn với Lý Xuân Minh. Loại người như anh, cũng xứng chạm vào cô ta đây sao? Nghe Hàn Vũ Nặc nói vậy, Lý Xuân Minh cũng nổi giận. Ông ta đã để mắt đến người phụ nữ này từ lâu, năm xưa khi chủ tịch cũ còn tại vị, ông ta không có cơ hội. Nhưng anh Trịnh chết rồi, cô ta quả phụ phong lưu này lên làm chủ tịch mới. Ông ta vẫn luôn làm một con chó liếm, thực tế trong bóng tối đang mưu tính thu phục cô ta. Bây giờ tập đoàn bị cô ta hại đến mức cùng đường, đối với Lý Xuân Minh mà nói chính là cơ hội tuyệt vời. Ha ha ha, cô tưởng mình đang nói chuyện với ai? Nói thật với cô nhé, vì quyết định ngu ngốc của cô khiến tập đoàn rơi vào khủng hoảng lớn. Bây giờ các cổ đông đã không hài lòng từ lâu, đang chuẩn bị triệu tập đại hội cổ đông để luận tội cô. Là tôi vẫn chưa lên tiếng, vốn muốn cho cô thêm một cơ hội. Chỉ cần cô làm đàn bà của tôi, sau này ngoan ngoãn nghe lời. Vị trí chủ tịch có thể để lại cho cô. Nhưng bây giờ cô tự tìm đường chết, sẽ nhanh chóng mất hết tất cả. Lý Xuân Minh vô cùng ngạo mạn chỉ vào Hàn Vũ Nặc nói, tin tức này như sét đánh ngang tai, nổ tung trong đầu Hàn Vũ Nặc. Cô ta không ngờ, những người này lại ra tay nhanh như vậy, thậm chí đã tính đến chuyện luận tội cô. Thấy Hàn Vũ Nặc ngây người tại chỗ, khóe miệng Lý Xuân Minh hiện lên một nụ cười lạnh. Người đẹp khiến ông ta ngày đêm nhớ thương này, lúc này đang ở thời điểm bất lực nhất, không ra tay chẳng phải là lãng phí sao? Ông ta nhân lúc Hàn Vũ Nặc mất cảnh giác, đột nhiên lao về phía cô. Ngoan ngoãn làm đàn bà của tôi đi, chỉ cần cô làm đàn bà của tôi, chúng ta liên thủ, không ai cướp được vị trí của cô. Lúc này Hàn Vũ Nặc mới hoàn hồn, thấy con lợn béo lao về phía mình, vẻ mặt ghê tởm, rầm. Đôi chân dài miên man trực tiếp giơ lên, một cú đá roi đẹp mắt, giày cao gót đá thẳng vào mặt Lý Xuân Minh. Mũi tôi, răng tôi. Khuôn mặt béo của Lý Xuân Minh bị đá trúng trực diện, máu tươi bắn tung tóe, răng cũng bị đá rụng mất mấy cái. Ông ta cũng không ngờ, Hàn Vũ Nặc lại có một thân thủ tốt như vậy. Cút ra ngoài cho tôi. Hàn Vũ Nặc nghiến răng nghiến lợi mắng. Lý Xuân Minh đau đến kêu gào nhưng vẫn bò dậy, vẻ mặt căm hận nhìn chằm chằm Hàn Vũ Nặc. Đừng đắc ý quá sớm, tôi chờ cô đến cầu xin tôi chơi cô. Rầm. Lại một cú đá thẳng vào bụng ông ta, đá ông ta đến tận cửa. Lý Xuân Minh sợ hãi, vội vàng mở cửa chạy ra ngoài. Sau khi đuổi Lý Xuân Minh đi, Hàn Vũ Nặc hít thở mạnh liên tục, lúc này mới khiến cảm xúc của mình ổn định lại một chút. Nhưng, vừa trải qua mọi chuyện, những lời Lý Xuân Minh nói đã khiến cô ta cảm thấy toàn thân vô lực, hoàn toàn suy sụp. Cô ta nằm trên ghế sofa, bất lực nghĩ đi nghĩ lại trong đầu những người có thể giúp mình. Kết quả lại phát hiện, lúc này cả tập đoàn Vinh Tín, không có một ai có thể giúp mình. Lần đầu tiên, trong lòng cô ta nảy sinh sự hối hận sâu sắc. Nếu không phải vì lúc đầu nhất quyết đối đầu với Trương Dịch thì làm sao có thể có kết cục như hôm nay. Nhưng, đây đều là vì Trương Dịch đánh em trai mình mà. Nghĩ đến Hàn Xuân Lôi, cô ta lại cau mày. Tính toán cẩn thận, lúc đầu Trương Dịch có lỗi gì? Nếu không phải Hàn Xuân Lôi tự cho mình là đúng, chạy đến muốn đánh Trương Dịch thì làm sao có thể bị Trương Dịch dạy dỗ? Bây giờ thì tốt rồi, người chị mà hắn ta tự hào, rất có thể vì chuyện của hắn ta mà bị hại chết. Đúng lúc này, tiếng chuông điện thoại vang lên. Hàn Vũ Nặc bất lực cầm điện thoại lên xem, là mẹ mình gọi đến. Alo, mẹ, Vũ Nặc à? Em trai con bây giờ cả ngày muốn sống muốn chết, cơm cũng không chịu ăn. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Người bắt nạt nó con đã xử lý chưa? Con không phải là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín sao? Nhất định quen biết nhiều lãnh đạo, bắt nó vào tù đi, cho em trai con hả giận. Mẹ vừa gọi điện đến, chính là vì chuyện của em trai. Gia đình Hàn Vũ Nặc, cha mất sớm, chỉ có mẹ nuôi hai chị em. Mẹ cũng đặc biệt thương em trai, thậm chí có thể nói là cưng chiều. Những năm này Hàn Vũ Nặc không quản được Hàn Xuân Lôi, cũng là vì mẹ luôn che chở. Chỉ cần cô vừa chỉ trích Hàn Xuân Lôi, mẹ liền đứng ra che chở,
nói rằng nó vẫn còn là trẻ con. Có phạm chút lỗi thì sao, con là chị nó thì phải bênh vực nó. Lúc này Hàn Vũ Nặc phiền lòng, xoa trán nói với mẹ, mẹ, chuyện này mẹ cho con chút thời gian giải quyết. Người đó cũng không phải người bình thường, thân phận gia thế của người ta còn cao hơn con. Bất kể hắn ta là thân phận gì, đánh người thì phải ngồi tù, đây là lẽ đương nhiên. Là Xuân Lôi tìm người động thủ trước, nếu thật sự tính toán, kiện ra tòa. Người ta sẽ không có chuyện gì, là Xuân Lôi còn gặp xui xẻo. Hàn Vũ Nặc vất vả giải thích với mẹ. Con nói cái gì vậy, em trai con bị thương nặng như vậy, người đó không sao, phải bắt thì phải bắt hắn. Hơn nữa mẹ nghe Xuân Lôi nói, tên kia là xã hội đen, dưới tay có mấy trăm tên lưu manh. Con quen biết nhiều lãnh đạo như vậy, đi tố cáo hắn đi. Mẹ, con cúp máy trước nhé. Hàn Vũ Nặc thực sự không biết nói thế nào, chỉ có thể cúp điện thoại, để mình được thanh tĩnh. Thời gian nghỉ ngơi chưa được bao lâu, điện thoại lại nhắc nhở nhận được thư quan trọng. Cô ta mở điện thoại ra xem, lập tức lòng trùng xuống. Email là do thư ký hội đồng quản trị gửi đến, đã có hơn 10 cổ đông liên danh phát động đại hội cổ đông, yêu cầu bãi nhiệm chức chủ tịch của Hàn Vũ Nặc. Cô ta cắn chặt môi, dùng cảm giác đau đớn để khiến mình tỉnh táo hơn một chút. Những người này đã lên kế hoạch từ lâu, chỉ chờ hôm nay để đẩy tôi xuống đài phải không? Ha ha, thủ đoạn cao tay. Sự việc đã đến nước này, cô ta không còn đường lui. Cô ta và Lý Xuân Minh đã trở mặt, cộng thêm hơn 10 cổ đông kia, quyền biểu quyết đã vượt quá 50%. Chỉ cần triệu tập đại hội cổ đông, cô chắc chắn sẽ bị bãi nhiệm. Tôi sẽ không dễ dàng nhận thua như vậy. Hàn Vũ Nặc đứng dậy, thay một bộ quần áo khác, sau đó mở điện thoại, bắt đầu liên lạc từng cổ đông một. Mọi người đều cùng nhau làm việc nhiều năm, rất quen thuộc với nhau. Làm ăn, chính là để kiếm tiền. Ai có thể mang lại lợi ích lớn nhất cho họ, họ sẽ đứng về phía người đó. Vì vậy, chưa đến phút cuối cùng, không thể nói trước được cổ đông đứng về phía ai. Cô ta phải dùng hết sức lực của mình để giành lại những cổ đông này. Tây Sơn, Thiên Hải, một biệt thự rất trang nhã. Hàn Vũ Nặc ngồi trên ghế sofa, bên cạnh là một ông lão mặc áo len màu nâu, hơn 60 tuổi. Đây là một trong những thành viên kỳ cựu của tập đoàn Vinh Tín, Lý Hạc Niên. Hàn Vũ Nặc đến đây chính là để tranh thủ sự ủng hộ của người anh cả này. Anh cả, năm đó anh và ông Trịnh tốt như anh em ruột. Bây giờ Lý Xuân Minh dẫn người muốn đoạt quyền, em hy vọng anh có thể nể mặt chồng em đã mất, ra mặt ủng hộ em. Hàn Vũ Nặc nói với vẻ chân thành. Nghe xong những lời này, Lý Hạc Niên ha ha cười. Thì ra là chuyện này à, buổi chiều, Xuân Minh đã chào hỏi tôi rồi. Hàn Vũ Nặc trong lòng căng thẳng, anh cả, anh không thể đứng về phía Lý Xuân Minh được. Hắn ta chính là một tên bại hoại. Hàn Vũ Nặc nói, nước mắt đã trực trào ra. Hắn ta không chỉ muốn cướp mất vị trí chủ tịch, còn có ý đồ xấu với em. Nếu không phải vì em đã học vài năm võ phòng thân, hôm nay hắn ta suýt chút nữa đã làm chuyện đồi bại với em trong văn phòng. Lý Hạc Niên nghe vậy, sắc mặt cũng nghiêm lại, thật sự có chuyện này sao? Vâng, thật sự. Hàn Vũ Nặc dùng khăn tay lau nước mắt, đôi mắt đỏ hoe nói. Hôm nay cô cố tình mặc một bộ vest đen, ăn mặc cũng rất giản dị, vẻ ngoài của một người góa phụ. Mục đích chính là muốn bán thảm, khơi dậy lòng thương cảm của Lý Hạc Niên. Anh cả, nếu anh không ra mặt giúp em nữa, em thực sự không biết phải làm sao. Hàn Vũ Nặc khóc nói. Lý Hạc Niên ngồi trên ghế sofa im lặng một lúc, đột nhiên cười lắc đầu. Chuyện này à, Xuân Minh làm có chỗ không đúng, cậu ta, trước kia đặc biệt háo sắc. Nhưng ông ta nhanh chóng đổi giọng, nhưng Tiểu Hàn à, cô không hiểu rõ một chuyện. Hàn Vũ Nặc vội vàng hỏi, anh cả, anh nói là chuyện gì vậy? Lý Hạc Niên nhắc nhở đầy ẩn ý, thương nhân coi trọng lợi nhuận, coi nhẹ tình nghĩa. Những cổ đông như chúng tôi muốn có thứ rất đơn giản, ai có thể mang lại lợi ích lớn nhất cho chúng tôi sẽ theo người đó. Trước đây tại sao Lý Xuân Minh không động được đến cô? Còn không phải vì tình hình kinh doanh của tập đoàn không tệ, công việc làm ăn cũng ổn định sao? Cho dù hắn ta muốn động đến cô, các cổ đông khác cũng chưa chắc đồng ý. Nhưng bây giờ thì khác, là cô đã làm hỏng công việc kinh doanh, hắn ta mới có cơ hội. Vì vậy, nếu cô muốn thắng, cô phải giải quyết được vấn đề mà tập đoàn đang phải đối mặt. Còn một tuần nữa là đến đại hội cổ đông. Nếu cô có thể giải quyết được vấn đề trong một tuần này, tôi tin rằng các cổ đông cũng không phải là kẻ ngốc. Hàn Vũ Nặc cau mày. Nhưng mà, tôi đã nghĩ rất nhiều cách, không có cách nào có thể nhanh chóng xoay chuyển tình thế, anh xem. Lý Hạc Niên cười xua tay. Chuyện này tôi không giúp cô được, dù sao tôi cũng đã nghỉ hưu nhiều năm rồi, cô là chủ tịch, cô phải tự nghĩ cách. Rời khỏi biệt thự của Lý Hạc Niên, trên mặt Hàn Vũ Nặc lập tức lộ ra vẻ lạnh như băng. Những lão già này, kẻ nào cũng tinh danh lắm, chỉ biết nghĩ đến lợi ích trong tay mình.
Đánh bài tình cảm rõ ràng là thất bại. Có lẽ họ còn có tình anh em với lão Trịnh nhưng đối với người vợ trẻ đẹp của ông ta, họ thực sự không có nhiều tình cảm. Ngay cả khi có cũng chỉ là thèm muốn nhan sắc của cô ta, muốn có một đêm tình với cô ta. Nhưng cô ta cũng đã nhìn thấu hết rồi. Muốn giành chiến thắng trong đại hội cổ đông, cách duy nhất là vực dậy hoạt động kinh doanh của Vinh Tín. Con đường trước mặt cô ta bây giờ chỉ còn một. Trang viên Hemingway. Trương Dịch đang ở nhà, nhàn nhã xem phát trực tiếp trên màn hình siêu lớn 100 inch. Ngay lúc này, bên tai đột nhiên truyền đến âm thanh quen thuộc. Đinh, chúc mừng giá trị tài sản cá nhân của ký chủ tăng 50 tỷ, thưởng 50 điểm hệ thống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, đàn piano thành thạo. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, phi đao thành thạo. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, cưỡi ngựa thành thạo. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, kỹ thuật tán gái bậc thầy. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, thám tử thành thạo. Trương Dịch đã quá quen với những âm thanh nhắc nhở này rồi, sau khi thành lập Mây Tour, giá trị tài sản của hắn lại nhanh chóng đạt được bước đột phá. Chưa đầy 3 tháng, nó đã mang lại mức tăng tài sản 50 tỷ. Tất nhiên, đây chỉ là giai đoạn đầu thành lập Mây Tour, mới chỉ phủ sóng thành phố Thiên Hải và một phần khu vực tỉnh Giang Nam. Đợi đến khi phạm vi kinh doanh ngày càng rộng, giá trị tài sản của hắn cũng sẽ ngày càng cao. Đến lúc đó, mỗi ngày ít nhất cũng phải thu về vài trăm triệu. Lần phân bổ điểm kỹ năng này, giá trị sức mạnh đã đủ dùng rồi, còn về giá trị quyến rũ này, ôi. Trương Dịch thở dài. Với nhan sắc hiện tại của hắn đã có thể sánh ngang với những ngôi sao hàng đầu đang nổi rồi. Bây giờ ra ngoài đi trên phố, tỷ lệ ngoái đầu nhìn lại là 300%. Nếu còn biết thêm thân phận tỷ phú nghìn tỷ của mình nữa thì phụ nữ sẽ phải tranh nhau lao vào người hắn. Nếu còn tăng thêm giá trị quyến rũ, hắn sợ mình sẽ bị những người phụ nữ thèm khát nhan sắc của mình tấn công. Nhưng không còn cách nào khác, yêu cầu của hệ thống chỉ có thể đáp ứng. Vì vậy, hắn trực tiếp dùng hết 50 điểm thuộc tính trong một hơi, đều cộng vào giá trị quyến rũ. Thuộc tính bảng điều khiển hiện tại là: tên, Trương Dịch. Giá trị may mắn, 200. Giá trị sức mạnh, 170. Giá trị quyến rũ, 150. Giá trị trí tuệ, 200. Tài sản hiện tại, 117 tỷ 10.035. Năng lực, 1. Bát cực quyền bậc thầy. 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần. 3. Lưỡi nở hoa sen. 4. Uy phong của bậc đế vương. 5. Thư pháp thành thạo. 6. Âm nhạc thành thạo. 7. Khiêu vũ thành thạo. 8. Mỹ thuật thành thạo. 9. Sử dụng thành thạo súng. 10. Kỹ thuật lái xe thành thạo. 11. Trang điểm thành thạo. 12. Y thuật thành thạo. 13. Thạc sĩ về rượu. 14. Thạc sĩ về thôi miên. 15. Tâm kinh thuần dương. 16. Vô ảnh cước bậc thầy. 17. Kim cương bất hoại thần công bậc thầy. 18. Trà đạo thành thạo. 19. Nhảy dây thành thạo. 20. Đàn piano thành thạo. 21. Phi đao thành thạo. 22. Cưỡi ngựa thành thạo. 23. Kỹ thuật tán gái bậc thầy. 24. Thám tử thành thạo. Hắn ngáp một cái, xem qua một lượt các kỹ năng mới có được. Các kỹ năng của hệ thống đều được phân bổ ngẫu nhiên, nhiều kỹ năng là những kỹ năng hắn không dùng đến trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng đó cũng là những thứ tốt, sau này nếu có cơ hội, hắn có thể mang ra khoe khoang trước mặt mọi người. Đồ tốt thì càng nhiều càng tốt. Tính thời gian thì tập đoàn Vinh Tín cũng nên có động tĩnh rồi. Ngành nghề chính của họ đã bị tôi tấn công, không tin họ còn có thể ngồi yên. Trương Dịch nằm trên chiếc ghế sofa khổng lồ, nhìn nữ streamer ngự tỷ nổi tiếng nhất trên mạng là Huyền Nhị Thố, sau đó tặng cô ta 20 chiếc phi thuyền vũ trụ. Rất nhanh, trên TV truyền đến tiếng hét điên cuồng của nữ streamer. Cảm ơn ông chủ Trương Căn Thạch đã tặng phi thuyền vũ trụ, Huyền tử mãi yêu anh, hôn hôn. 20 chiếc phi thuyền vũ trụ, trực tiếp là 40.000 đồng. Trên nền tảng phát trực tiếp nơi mà những kẻ vô công rồi nghề chiếm đa số như thế này, một khoản tiền lớn như vậy chắc chắn là vô cùng hiếm thấy. Bình luận trong phòng phát trực tiếp đều điên cuồng rồi. Chết tiệt, đúng là đại gia đứng đầu bảng xếp hạng, Căn Thạch quá đỉnh. Ông chủ hồ đồ rồi, cùng chúng ta xem chùa không phải tốt hơn sao? Tặng quà làm gì? Cũng có một số người ghen tị. He, ông chủ chắc chắn có những thú vui mà chúng ta không thể hiểu được, cũng có một số người nói bóng gió. Thật không biết Căn Thạch đại đại là thần thánh phương nào, đến phòng phát trực tiếp chưa được 1 tháng, đã tặng quà hơn 100 vạn, quá đỉnh. Ngay cả Huyền Nhị Thố cũng mắt đượm buồn, vẻ mặt muốn gì được nấy, che miệng nói, Căn Thạch ba ba thật sự là cảm ơn anh quá. Hu, cảm ơn anh đã luôn ủng hộ Huyền tử. Tối nay kết bạn trên WeChat được không? Huyền tử có phúc lợi đặc biệt dành cho anh. Đây vẫn đang phát trực tiếp, Huyền tử đã bắt đầu nói những lời ám chỉ.
Mặc dù rất mơ hồ nhưng những kẻ vô công rồi nghề đã lăn lộn trên nền tảng phát trực tiếp trong thời gian dài đều hiểu ý cô ta. Oa, có tiền thật tốt, kim chủ ba ba đúng là đỉnh. Vớ vẩn, người ta đã tặng hơn 1 triệu rồi. Nếu số tiền này ở trong tay tôi, tặc lưỡi, có thể bao trọn các kỹ thuật viên của trung tâm tắm rửa trong cả 1 năm. Còn Trương Dịch nhìn vẻ mặt xấu hổ của nữ streamer chỉ cười nhạt một tiếng, tiện tay tắt luôn buổi phát trực tiếp. Hắn xem phát trực tiếp chỉ để tìm niềm vui, cũng là ném tiền nhưng không giống những kẻ não tàn bị nữ streamer mê hoặc, hoàn toàn là tùy theo tâm trạng của hắn. Rốt cuộc thì trên đường lớn xem khỉ diễn, hắn cũng sẽ thưởng tiền. Vài triệu đối với những người giàu bình thường không phải là một con số nhỏ nhưng đối với hắn, chỉ là tiền ăn một bữa ở nhà hàng ngon hơn một chút mà thôi. Rốt cuộc thì ở nhà, hắn uống một chai rượu vang quý hiếm của lâu đài cũng phải lên đến hàng triệu. Khi những người hâm mộ trong phòng phát trực tiếp đang ghen tị với vị đại gia bí ẩn Trương Căn Thạch này thì đột nhiên có thông báo Trương Căn Thạch Chí Tôn đã thoát khỏi phòng phát trực tiếp. Toàn bộ phòng phát trực tiếp lập tức trở nên náo nhiệt hơn. Chết tiệt, tùy tiện tặng 20 chiếc phi thuyền vũ trụ, nói đi là đi, ngay cả WeChat cũng không thêm, quá ngông cuồng rồi. Những người đứng đầu bảng xếp hạng trước đây, không phải là vì muốn ra vẻ và thêm WeChat để làm những chuyện khác sao? Nhưng vị đại gia này đã nhiều lần rồi, người phát trực tiếp chủ động ám chỉ cũng không thêm WeChat, không hiểu nổi. Những người khác thêm WeChat của người phát trực tiếp đều muốn làm chuyện đó nhưng hắn ta chỉ đơn giản là xem phát trực tiếp. Cảnh giới này, chắc chắn là đại gia hàng đầu. Trương Dịch có hành động kỳ lạ như vậy, khiến nhiều người hoàn toàn ngây người. Trên thế giới này thực sự có người tặng tiền triệu, chỉ để xem phát trực tiếp không? Trong mắt người thường thì không có loại người này. Tuy nhiên trong thực tế, Trương Dịch chính là một người đàn ông giàu có và nhàm chán như vậy. Tiền nhiều không mua được niềm vui của hắn, tiêu tiền có thể khiến tôi vui vẻ, thế nào cũng được. Người phát trực tiếp Huyền Nhị Thố cũng đầy vẻ khó hiểu và tiếc nuối. Lúc đầu, khi cô ta thêm WeChat của Trương Căn Thạch thì đối phương không chấp nhận, cô ta còn tưởng là giả vờ làm ra vẻ. Nhưng bây giờ Trương Căn Thạch đã là ba ba đứng đầu bảng xếp hạng của cô ta rồi, vẫn không thêm WeChat. Chỉ khi vui vẻ mới đến xem một vòng, tùy tiện tặng vài chục chiếc phi thuyền vũ trụ. Sau đó cô ta mới hiểu ra, đây không chỉ là một đại gia, mà còn là một đại gia siêu giàu. Nếu có thể bắt được vị đại gia này thì tốt biết mấy. Ngay cả khi để hắn bao nuôi tôi cũng được. Huyền Tử nghĩ rất mong đợi. Sau khi Trương Dịch tắt phát trực tiếp, hắn lấy điện thoại ra và gọi đến một số điện thoại. Điện thoại đổ 3 hồi chuông mới được bắt máy. Đầu dây bên kia vang lên một giọng nói nghiêm túc và trầm thấp. Thưa ngài, tình hình hiện tại của tập đoàn Vinh Tín thế nào? Trương Dịch hỏi một cách nhàn nhạt. Tập đoàn đã trở nên hỗn loạn và theo thông tin tình báo của tôi, với Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh đứng đầu, 13 cổ đông đã cùng nhau phát động đại hội cổ đông, yêu cầu bãi nhiệm Chủ tịch đương nhiệm Hàn Vũ Nặc. Trương Dịch cười nhạt, mọi chuyện đều nằm trong dự đoán nhưng đây cũng thực sự là một tin tốt. Người phụ nữ kiêu ngạo tự phụ này, sắp không chịu nổi rồi sao? Tỷ lệ thành công của việc bãi nhiệm là bao nhiêu? Cổ phần của 13 cổ đông đã vượt quá 50%, nếu không có gì bất ngờ xảy ra, việc Hàn Vũ Nặc từ chức đã là điều chắc chắn. Chỉ có điều, cô ta cũng đang tích cực vận động, muốn kéo một số người ủng hộ cô ta, chỉ là hiệu quả không cao. Tốt lắm, tôi biết rồi, tiếp tục quan sát đi. Vâng. Kết thúc cuộc gọi, Trương Dịch cúp điện thoại, cảm thấy tâm trạng rất tốt. Hắn là người tìm đến. Kể từ khi thu phục được hội cựu chiến binh, dưới trướng hắn đột nhiên xuất hiện thêm nhiều người đặc biệt có tài năng. Rốt cuộc thì yêu cầu của Trương Chấn và Lưu Tử Hào rất nghiêm ngặt, những người có thể vào công ty vệ sĩ đều phải là tinh nhuệ. Trong số đó có rất nhiều người từng là lính đặc chủng, trong quân đội có tuyệt kỹ. Chỉ là đến xã hội, kỹ năng của họ chỉ là thuật giết rồng mà thôi. Còn Trương Dịch thì quyết đoán, phát huy kỹ năng của một số người. Ví dụ, hắn đã tìm đến những người tinh nhuệ từng làm trinh sát trong lực lượng đặc nhiệm, để họ thành lập một tổ chức tình báo bí mật. Bí danh của người phụ trách là Ẩn Hiệp. Tổ chức này chuyên phụ trách giúp Trương Dịch thu thập thông tin tình báo thương mại, làm một số công việc gián điệp thương mại. Tất nhiên, chỉ những người này chắc chắn là không đủ. Để do thám tình báo bên trong tập đoàn Vinh Tín, Trương Dịch đã phát cho họ một khoản tiền lớn, để họ đi kéo những người bên trong tập đoàn Vinh Tín. Như vậy, bất kỳ động tĩnh nào của tập đoàn Vinh Tín cũng không thể thoát khỏi mắt Trương Dịch. Hàn Vũ Nặc và những người khác không bao giờ ngờ rằng Trương Dịch lại để một đội trinh sát của lực lượng đặc nhiệm đi theo dõi họ. Hàn Vũ Nặc đã cùng đường rồi, bây giờ cô ta không còn đường lui nữa. Hoặc là từ bỏ tập đoàn Vinh Tín, hoặc là chỉ có thể đến cầu xin tôi. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười nham hiểm. Tôi muốn xem con hổ cái son phấn này của cô rốt cuộc có thể hoang dã đến mức nào. Đối với người phụ nữ Hàn Vũ Nặc này, Trương Dịch cũng từng rất ngưỡng mộ. Lý do không có gì khác, thời đại học ở trong ký túc xá, luôn tràn ngập những tưởng tượng về các nữ cường nhân.
Mà hai người phụ nữ nổi tiếng nhất, có giá trị nhan sắc cao nhất ở thành phố Thiên Hải, không nghi ngờ gì nữa chính là Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc. Thời niên thiếu, so với Tô Minh Ngọc, Hàn Vũ Nặc là người phụ nữ phong lưu, quyến rũ như vậy dễ dàng lay động lòng người hơn. Thời niên thiếu, thích nhất chính là những người chị lớn như quả đào chín mọng như vậy. Bây giờ đã có cơ hội này, có thể khiến người phụ nữ quyền lực từng có danh tiếng vô hạn ở thành phố Thiên Hải này cúi đầu, Trương Dịch đương nhiên sẽ không bỏ lỡ. Chỉ là, nếu bỏ lỡ, dường như cũng không có gì đáng tiếc. Chỉ là phụ nữ thôi, hắn không thiếu. Cộc cộc. Cửa phòng đột nhiên bị gõ. Vào đi, Trương Dịch chống má nói một cách nhàn nhạt. Cánh cửa lớn kéo kẹt một tiếng được đẩy ra, Y Y mặc một bộ trang phục hầu gái gợi cảm đáng yêu, đi kèm với đôi tất trắng trong suốt ngọt ngào đi tới. Nhìn thấy Trương Dịch, ánh mắt cô đột nhiên trở nên mơ màng. Sao đột nhiên lại thấy, chủ nhân dường như có sức hấp dẫn hơn nhỉ? Nhất định là do mình yêu hắn sâu đậm hơn rồi. Chủ nhân, trước đây ngài đã bảo chúng tôi tìm kiếm hầu gái đã tìm được cho ngài rồi. Tổng cộng 50 người, mời chủ nhân đích thân tuyển chọn. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười hài lòng, đứng dậy đi tới, ôm Y Y vào lòng. Quả nhiên vẫn là bé Y Y nhà chúng ta làm việc khiến người ta yên tâm, những người đưa đến thế nào? Em và chị đã sàng lọc sơ bộ rồi, tuy nhiên, để đảm bảo chủ nhân hài lòng 100%, chúng em đã thành lập giai đoạn tuyển chọn, tuyển ra 50 người hầu gái có dung mạo tuyệt vời và chắc chắn là con gái. Sau đó do chính chủ nhân làm giám khảo, tiến hành tuyển chọn. Trương Dịch gật đầu, không tệ, các cô đã cân nhắc rất chu đáo. Rốt cuộc thì thẩm mỹ của đàn ông và phụ nữ có phần khác biệt, hơn nữa Trương Dịch thích gì không thích gì, hai người họ cũng chưa chắc đã nắm bắt được chính xác. Vì vậy, tìm thêm một số hầu gái đến, chắc chắn sẽ không sai. Y ôm lấy cánh tay Trương Dịch, vẻ thân mật đi cùng hắn đến tiền viện. Đi ra khỏi cổng lớn, đến trước bậc thang cao. Nhìn ra xa, đã có thể nhìn thấy 50 người đẹp có thân hình, dung mạo nhất lưu, mặc trang phục khác nhau đang díu dít chờ đợi ở đó. Trương Dịch liếc nhìn, mặc dù có một số cô gái có thể vì muốn đi theo phong cách trung tính nên mặc trang phục nam giới. Phần lớn quần áo của các cô gái đều rất thời trang và mát mẻ, cố gắng để lộ xương quai xanh tinh xảo của mình, cùng đôi chân trắng nõn, vòng eo rộng bằng tờ giấy A4. Nặc Nặc đang đợi họ ở đây, thấy hai người đến, mỉm cười cúi chào Trương Dịch. Chủ nhân, những người hầu gái chuẩn bị cho ngài đều đã ở đây rồi, mời chủ nhân đích thân tuyển chọn. Những cô gái đến ứng tuyển làm hầu gái đều được đào tạo chuyên nghiệp, vì vậy khi thấy Trương Dịch xuất hiện, họ đều im lặng, hai tay chắp lại trước ngực. Nhưng khi họ nhìn rõ dung mạo của Trương Dịch, tất cả các hầu gái đều ngây người tại chỗ, sau đó đều có vẻ mặt si mê. Đây là chủ nhân mà chúng ta phải phục vụ sau này sao? Trời ơi, anh ấy đẹp trai quá. Trời ơi, tôi thật may mắn, chủ nhân lại đẹp trai như vậy, lại còn trẻ tuổi nhiều tiền, quả thực là hình mẫu hoàn hảo để làm chồng. Nhiều hầu gái đều che mặt bắt đầu tưởng tượng. Tôi vốn tưởng rằng chủ nhân mình phục vụ là một ông già, không ngờ lại trẻ như vậy, lại còn cường tráng như thế. Một cô gái đeo kính đánh giá thân hình rắn chắc của Trương Dịch, kích động che mũi mình, sợ máu mũi chảy ra. Trương Dịch nhìn thấy cảnh này, lập tức nghĩ đến chỉ số quyến rũ của mình hiện tại đã đạt đến 150, đây là khái niệm gì? Khi một người nhìn thấy người có chỉ số quyến rũ đối với họ là 150 điểm thì cũng giống như người hâm mộ nhìn thấy thần tượng của mình xuất hiện trước mắt. Sự cuồng nhiệt đó là không thể tưởng tượng được. Hơn nữa, những hầu gái đến đây đều biết Trương Dịch là một siêu đại gia có tài sản nghìn tỷ, cảm giác này càng được khuếch đại mạnh mẽ. Nói trắng ra, nếu là những cô gái gia cảnh khá giả, có mấy ai lựa chọn làm nghề hầu gái. Nói thẳng ra là đi làm, thực tế là bị làm. Tiền bạc, đối với họ có sức hấp dẫn vô tận. Mà Trương Dịch, chính là ngân hàng biết đi, là danh từ chỉ tiền bạc. Chủ nhân, xin ngài hãy giữ tiểu ái lại đi, để tiểu ái hầu hạ ngài cả đời. Chủ nhân, Đào Đào đã yêu ngài đến không thể tự kiềm chế rồi. Chủ nhân. Trương Dịch vừa mới xuất hiện, một nhóm hầu gái đã rất thông minh bắt đầu thu hút sự chú ý của hắn. Trương Dịch nhìn 50 hầu gái này, đã có thể vượt qua được cửa ải của Nặc Nặc và Y Y để vào được đây. Trước tiên về mặt thân hình, nhan sắc và nguyên bản thì cả ba điểm này đều có thể đảm bảo. Cho nên chỉ nhìn đơn thuần thì không thể thấy được nhiều điều. Hàng thứ ba, người thứ hai, khuôn mặt trái xoan của cô ta nhìn là biết đã phẫu thuật thẩm mỹ, loại bỏ. Hàng thứ tư, người thứ năm, kiểu người trung tính như thế này tôi không thích. Hơn nữa ngực quá nhỏ, cảm giác chắc không tốt, cũng không cần. Trương Dịch nói với Y Y về hai người. Y Y ngoan ngoãn gật đầu, vâng, Y Y biết rồi. Sau đó cô ta đi tới, cười nói với hai hầu gái đó vài câu. Hai hầu gái biết mình đã bị loại, biểu cảm đều như thể phải chịu một đả kích lớn, vẻ mặt không nỡ quay đầu nhìn Trương Dịch nhưng vẫn ngoan ngoãn rời đi. Đều là hầu gái chuyên nghiệp,
sẽ không dây dưa không rõ, hơn nữa miệng lưỡi cũng rất kín. Trừ khi sau này không muốn tiếp tục trong giới này nữa, nếu không sẽ không nói lung tung và làm bừa. Những cô gái khác cũng rất căng thẳng, sợ mình cũng bị loại. Dù sao thì theo dự toán ban đầu của Trương Dịch, chỉ cần 20 hầu gái. Nói cách khác, 60% người ở đây đều sẽ bị loại. Sau khi đuổi hai cô gái đi, Y Y quay lại bên cạnh Trương Dịch, mỉm cười hỏi, chủ nhân, còn có gì dặn dò không ạ? Nặc nặc bê một cái ghế và một chiếc ô che nắng tới, để Trương Dịch ngồi xuống từ từ lựa chọn. Cảnh tượng này khiến Trương Dịch thấy rất quen mắt. Nghĩ kỹ lại, chẳng phải đây chính là cảnh hoàng đế tuyển phi tần trong hậu cung năm xưa sao? Nhưng hắn còn sung sướng hơn hoàng đế nhiều. Hoàng đế lấy vợ, các người thật sự cho rằng đều là lấy người đẹp sao? Thế thì nghĩ nhiều rồi. Hậu phi mà hoàng đế thời xưa lấy, đều phải là con gái của thế gia đại tộc hoặc quyền thần, để lấy lòng người. Bất kể ngươi có đẹp hay không, sau khi lấy về, giang sơn của ta vững chắc. Các ngươi đừng tưởng rằng chỉ cần lấy về là xong. Lấy con gái nhà người ta về rồi vứt ở đó, sau đó tìm những phi tần xinh đẹp để vui vẻ hưởng lạc đêm đêm sao? Nghĩ hay nhỉ? Lấy về rồi thì không thể hắt hủi người ta, nếu không những quyền thần và thế gia đại tộc kia sẽ không vui. Cho nên ở thời cổ đại, khi hoàng đế lấy vợ cũng có rất nhiều quy tắc. Đây cũng là lý do tại sao hoàng đế Càn Long lấy một hương phi mà lại sủng ái vô cùng. Rất khó khăn mới có một công chúa của bộ lạc lại còn xinh đẹp như vậy, có thể không sủng ái sao? Còn 48 người à, có hơi nhiều một chút nhỉ? Trương Dịch mỉm cười, ung dung nhìn những cô gái bên dưới. Một nhóm hầu gái nghe thấy câu nói của Trương Dịch thì lập tức căng thẳng, cảnh giác nhìn những đối thủ bên cạnh, ai cũng hy vọng có thể được ở lại. Trương Dịch, người giàu nhất thành phố Thiên Hải, người đàn ông giàu có nhất toàn thành phố Thiên Hải. Bây giờ lại thêm một danh hiệu nữa, đó là người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai và giàu có nhất. Đối với họ mà nói, đây chính là chủ nhân hoàn hảo nhất. Nếu may mắn, có thể phát triển thêm một bước quan hệ với hắn. Không làm được chính cung nương nương, làm một đáp ứng thỉnh thoảng đến hầu hạ cũng không tệ. Có thể trở thành người phụ nữ được Trương Dịch sủng hạnh, cả đời không phải lo ăn lo mặc. Mạnh hơn gấp trăm lần so với việc gả cho những người đàn ông bình thường. Nặc nặc hỏi Trương Dịch, vậy thì chủ nhân, xin hãy đích thân lựa chọn đi ạ. Trương Dịch ngáp một cái, nghiêng người dựa vào chiếc ghế rộng. 48 người cơ đấy, tôi không có nhiều thời gian để kiểm tra từng người một đâu. Hắn từ từ đưa tay phải ra, chỉ vào những cô gái này. Thế này nhé, chúng ta hãy tổ chức một trận hỗn chiến đi. Tiếp theo, mỗi người bên cạnh đều sẽ là đối thủ của các cô phải cướp một thứ gì đó từ người họ, đồng thời cố gắng giữ thứ của mình. Cuối cùng, những người còn có thể đứng trên sân chính là người đủ tiêu chuẩn. Từng người hầu gái đều được khơi dậy lòng quyết tâm. Những hầu gái có thể lực tốt thì mừng thầm, còn một số cô gái trông có vẻ yếu đuối thì lo lắng vô cùng. Nặc nặc mắt sáng lên, tâm phục khẩu phục nói, chủ nhân, ngài thật sáng suốt. Là một hầu gái, có thể lực tốt là rất quan trọng, như vậy mới có thể đảm bảo luôn phục vụ ngài tốt nhất. Y Y cũng cười tít mắt vỗ tay nói, đúng vậy, nếu thể lực quá kém thì đến lúc đó cũng không thể khiến chủ nhân thỏa mãn được. Nhưng mà, chủ nhân muốn họ cướp thứ gì vậy ạ? Hai hầu gái ngoan ngoãn hỏi với vẻ tò mò. Những hầu gái bên dưới cũng hồi hộp chờ Trương Dịch phân công nhiệm vụ, sau đó cẩn thận đề phòng những đối thủ tiềm ẩn bên cạnh. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười gian tà. Thế thì, cướp đi. Đi nào, đồng thời giữ của mình, sau đó trở thành người chiến thắng cuối cùng. Trương Dịch vung tay ra, hào hùng nói. Những hầu gái bên dưới nghe Trương Dịch nói vậy, nhiều người không nhịn được mà đỏ mặt. Chủ nhân trông đẹp trai lịch lãm như vậy, dáng vẻ của một quý ông, không ngờ lại là một quý ông thực sự. Cũng có một số cô gái không hiểu lắm về truyện tranh Nhật Bản nên tỏ ra bối rối. Này là gì vậy ạ? Một cô gái tóc đuôi ngựa nghiêng đầu thắc mắc. Lúc này, bên dưới đột nhiên lạnh đi, sau đó miếng vải xanh trắng xanh của cô ta bị người ta kéo xuống. Ha ha, thành công rồi. Cô gái đứng sau cô ta đắc ý nói. Cô gái tóc đuôi ngựa vội vàng che váy của mình, lúc này mới hiểu ra là thứ gì. Quả nhiên là hầu gái được đào tạo chuyên nghiệp, tốc độ ra tay cực nhanh. Những hầu gái khác cũng nhanh chóng tiếp nhận nhiệm vụ này, dù sao thì từ ngày bước vào nghề này, họ đã chuẩn bị sẵn sàng, sẽ phải đối mặt với đủ loại chủ nhân biến thái. Vì vậy, mọi người nhanh chóng nghiêm túc tham gia vào nhiệm vụ, bắt đầu đại chiến kinh thiên động địa. Trương Dịch rất thích thú ngồi trên bậc thang nhìn cuộc chiến vải vóc tung bay trước mặt, Nặc Nặc và Y Y mang nước uống và trái cây tới, để Trương Dịch vừa ăn vừa xem náo nhiệt. Đừng nhìn những cô gái này lúc mới đến, từng người một đều trong sáng đáng yêu, như những đóa sen trắng tinh khiết. Nhưng để tranh giành cơ hội làm việc quý giá này, tất cả đều liều mạng lao vào chiến đấu. Rất nhanh, từng người một ngã lăn ra đất, sau đó mọi người vừa liều mạng giữ lấy mảnh vải của mình vừa nghĩ cách tấn công người khác.
Rất nhanh, 48 hầu gái gần như đều ngã xuống đất, bắt đầu lăn vào nhau. Đánh hăng say rồi, ai còn quan tâm kéo được thứ gì. Chỉ cần là vải vóc trên người đều bị kéo xuống bằng vũ lực. Cả quảng trường quần áo bay phấp phới. Này, tôi là người nho nhã, sao có thể như vậy được? Nặc nặc, đi lấy máy ảnh đến đây. Trương Dịch mặt đầy chính khí chăm chú nhìn. Bên cạnh, Nặc nặc đã tận tụy giơ máy ảnh lên, yên tâm đi, chủ nhân, đã quay rồi. Trương Dịch gật đầu hài lòng, vẫn là cô hiểu tôi. Nhưng mà, chương trình giải trí này có vẻ rất thú vị nhỉ. Lúc đầu chỉ là tùy hứng nhưng càng xem càng thấy thích. Những hầu gái được Nặc nặc và Y gọi đến, từ loli, ngự tỷ, đến cô gái đeo kính, đủ cả. Không một ai là không có thân hình nóng bỏng và dung mạo xinh đẹp. Bây giờ những hầu gái xinh đẹp này nằm không chút hình tượng trên quảng trường của trang viên, xé rách quần áo trên người nhau, tranh giành những mảnh vải nhỏ che những bộ phận kín đáo nhất của họ, khiến Trương Dịch cũng phải phấn khích. Bây giờ tôi cuối cùng cũng hiểu tại sao năm xưa Trụ Vương lại xây lộc đài rồi. Đây mới thực sự là hưởng thụ của bậc đế vương. Hắn vui vẻ vỗ tay, nói với Nặc nặc và Y, quyết định rồi. Hoạt động này chính thức được định là hoạt động giải trí thường ngày của trang viên chúng ta. Nặc nặc và Y cười khúc khích, vâng ạ, chủ nhân. Lúc này, bên ngoài trang viên Hemingway, một chiếc Porsche dừng lại trước cổng trang viên, từ trên xe bước xuống một thiếu phụ mặc đồ sang trọng, xinh đẹp động lòng người. Chiếc váy dạ hội màu đen trễ ngực miễn cưỡng che được vòng một, bên dưới buông thõng đến vị trí cách đầu gối 20 cm. Mỗi bước đi đều khiến người ta có cảm giác như có thể nhìn thấy khu vườn bí mật. Đôi chân dài miên man được bao phủ bởi đôi tất lưới trong suốt, đôi giày cao gót màu rượu vang trên chân cao tới 15 cm. Nhưng điều này hoàn toàn không ảnh hưởng đến dáng đi uyển chuyển của cô ta, ngược lại còn tăng thêm vài phần quyến rũ. Đi giày cao gót như vậy, cần phải bỏ ra rất nhiều nỗ lực. Và nỗ lực này cũng sẽ mang lại phần thưởng lớn, bởi vì không có người đàn ông nào có thể phớt lờ vẻ đẹp quyến rũ theo từng bước chân của cô ta và vòng eo thon thả như rắn nước đó. Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín Hàn Vũ Nặc xuất hiện trước cổng trang viên của Trương Dịch. Cô ta búi tóc cao quý, trang điểm trên mặt không đậm không nhạt, đôi môi tô son đỏ tươi, khiến người ta có cảm giác muốn cắn một miếng. Đôi mắt đào hoa quyến rũ và nốt ruồi lệ ở khóe mắt, gần như có thể khiến mọi người đàn ông mê vợ mất đi ý chí chiến đấu ngay lập tức. Phù, Hàn Vũ Nặc cúi đầu hít một hơi thật sâu, cố gắng giữ cho tâm trạng của mình bình tĩnh. Không ngờ, cuối cùng cô ta vẫn tự mình tìm đến Trương Dịch. Gọi mấy cuộc điện thoại, Trương Dịch đều không nghe máy. Giống như hắn đã nói, đã quyết định sẽ tiêu diệt hoàn toàn tập đoàn Vinh Tín thì không còn gì để thương lượng nữa. Nhưng lúc này, Hàn Vũ Nặc không còn cách nào khác. Bởi vì cô ta đã đi hết mọi con đường nhưng bây giờ không ai có thể giúp cô. Nếu đợi đến khi đại hội cổ đông diễn ra, với sự chuẩn bị hiện tại của Lý Xuân Minh, cô ta chắc chắn sẽ thất bại. Trừ khi cô ta có thể xoay chuyển tình thế, để tập đoàn Vinh Tín hoạt động trở lại bình thường. Mà điểm mấu chốt nằm ở chỗ, Trương Dịch có thể nới lỏng hay không, tha cho tập đoàn Vinh Tín một lần. Hôm nay dù thế nào cũng phải hạ gục hắn, kể cả là phải trả giá bằng cơ thể của tôi. Hàn Vũ Nặc cắn môi, trong ánh mắt lóe lên một tia kiên định và kiêu ngạo. Trương Dịch, anh làm đến bước này, chẳng phải là để có được cơ thể của tôi sao? Được thôi, tôi sẽ chiều theo ý anh, chỉ cần có thể giữ được vị trí chủ tịch của tôi, những sự trả giá này đều đáng giá. Cô ta hít một hơi thật sâu, rồi bước tới cổng. Vị trí chủ tịch tập đoàn Vinh Tín đối với cô ta quá quan trọng. Sau khi chồng cũ mất, mọi việc lớn nhỏ trong nhà đều do cô ta gánh vác. Nhà mẹ đẻ của cô ta còn có một bà mẹ phung phí tiền bạc và một đứa em trai không lo làm ăn. Nếu cô ta không ngồi vào vị trí chủ tịch tập đoàn Vinh Tín thì làm sao có thể gánh vác được những thứ này. Còn đối với bản thân cô ta, quyền lực cũng là thứ cô ta không thể từ bỏ. Chủ tịch tập đoàn thứ hai của Thiên Hải, nữ cường nhân nổi tiếng của tỉnh Giang Nam. Nữ thần thương giới trong mắt vô số người tình trong mộng. Sự vinh quang này mang lại cho cô ta sự phù phiếm, khi có được thì rất vinh quang nhưng nếu chẳng may hào quang tan biến, cô ta có thể chịu đựng được cảm giác từ xa hoa trở nên giản dị không? Không, cô ta không thể chịu đựng được. Chỉ cần nếm trải quyền lực tối cao thì không ai có thể chấp nhận cảnh mất đi quyền lực. Vì vậy, ngay cả khi phải cởi đồ trước mặt Trương Dịch, cô ta cũng phải giữ vững vị trí của mình. Thời đại cười nghèo không cười gái, ai còn quan tâm đến thể diện. Mọi người đều muốn vẻ ngoài hào nhoáng. Vậy thì vấn đề đặt ra là, tại sao cô ta lại muốn hiến thân cho Trương Dịch mà không đồng ý để Lý Xuân Minh chiếm tiện nghi? Rất đơn giản, Lý Xuân Minh con lợn già này so với Trương Dịch, một tổng tài bá đạo tài giỏi xuất chúng, đẹp trai đường hoàng thì phụ nữ nào cũng biết nên chọn ai. Hơn nữa, nếu có thể có quan hệ thân mật với Trương Dịch, sau này có cơ hội nhờ tiền bạc và địa vị của hắn để quyền lực của mình tiến thêm một bước. Hàn Vũ Nặc rất thông minh,
tính toán rất hay. Cô đến chỗ bảo vệ, bộ phận bảo vệ của Trương Dịch hầu hết đều là lính giải ngũ tinh nhuệ và vệ sĩ chuyên nghiệp. Nhưng khi nhìn thấy Hàn Vũ Nặc, họ cũng không khỏi trợn tròn mắt. Xét về nhan sắc, Tô Minh Ngọc hơn Hàn Vũ Nặc. Nhưng đối với đàn ông trưởng thành mà nói, Hàn Vũ Nặc chính là hóc môn biết đi, luôn luôn tỏa ra sự quyến rũ chết người. Xin hỏi, cô là ai? Một nhân viên bảo vệ hỏi. Tôi tên là Hàn Vũ Nặc, đến tìm Trương Dịch của các anh, làm phiền anh giúp tôi thông báo một tiếng. Hàn Vũ Nặc cười quyến rũ. Nhân viên bảo vệ gật đầu như giã tỏi, được, cô vui lòng đợi một lát. Hắn ta dùng máy bộ đàm truyền tin cho hầu gái thân cận Nặc Nặc bên trong. Lúc này, Trương Dịch vừa ăn nho vừa xem cuộc hỗn chiến dữ dội của các hầu gái. Đánh đến bây giờ, mỗi người đều quần áo xộc xệch, mồ hôi nhễ nhại. Mảnh vải trên đất bay loạn xạ, chỉ có một số ít người chiến thắng, đắc ý vung vẩy, như vung ngọn cờ chiến thắng vậy. Trương Dịch quan sát kỹ lưỡng, cảm thán. Y nghiêng đầu, thắc mắc nói, nhưng mà, chỉ có chưa đến 10 người thành công thôi. Những người khác đều mệt rồi, phải làm sao đây? Á, làm sao là làm sao? Trương Dịch quay đầu lại. Chủ nhân, không phải anh nói, chỉ những ai cướp được của người khác mà vẫn giữ được của mình mới được coi là đạt yêu cầu sao? Ồ, đúng là có chuyện như vậy. Trương Dịch cười ha ha, hắn chỉ đùa ác ý, thuận miệng nói vậy thôi. Đúng lúc này, Nặc Nặc nhận được thông báo của bảo vệ. Cô vội vàng báo cáo với Trương Dịch, chủ nhân, có khách đến thăm. Cô ấy nói cô ấy tên là Hàn Vũ Nặc, hẳn là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sáng buồn cười, dường như nghĩ đến điều gì rất thú vị. Hàn Vũ Nặc, được thôi, tôi biết cô ta sẽ đến. Nhưng đến đúng lúc lắm, cho cô ta vào đi. Nặc Nặc nghe vậy gật đầu, thông báo cho bảo vệ, chủ nhân nói, cho cô ta đến quảng trường trước biệt thự. Nói đến đây, cô vội vàng bổ sung, cho cô ta đến một mình, các anh đừng đến. Bảo vệ đều là đàn ông, bây giờ đến thì hơi bất tiện. Những hầu gái này đều có đạo đức nghề nghiệp, ngoài chủ nhân ra, họ sẽ không tùy tiện cho đàn ông khác nhìn. Cổng lớn của trang viên, sau khi bảo vệ nhận được câu trả lời của Nặc Nặc, lập tức lễ phép nói với Hàn Vũ Nặc, cô Hàn, mời vào. Đi thẳng vào theo cổng lớn là đến, chủ nhân nhà tôi đang đợi cô trước biệt thự. Hàn Vũ Nặc gật đầu, cười tươi nói, được, cảm ơn anh nhé, anh trai. Mấy bảo vệ ở cổng đều đỏ mặt, đối với mỹ phụ nhân cực phẩm như Hàn Vũ Nặc, họ không có chút sức đề kháng nào. Sau khi Hàn Vũ Nặc lắc mông rời đi, họ vẫn không nhịn được mà nhìn thêm mấy lần, mặt đỏ tai hồng. Đúng là phụ nữ đẹp, nếu có thể cùng cô ấy xuân tiêu một đêm, để tôi bớt sống 10 năm cũng cam lòng. Vô dụng, đúng là chẳng ra gì. Ngày kia đến lượt trực, tôi sẽ dẫn anh đến trung tâm tắm rửa ở Miếu Phố vui vẻ một chút. Đừng có như chưa từng thấy phụ nữ vậy. Hơn nữa, loại phụ nữ này không phải chúng ta có thể mơ tưởng đến. Hàn Vũ Nặc bước vào trang viên lớn và đẹp nhất toàn thành phố Thiên Hải này, xung quanh toàn là kỳ hoa dị thảo, như lạc vào hội chợ triển lãm vườn nghệ thuật muôn quốc gia. Cô ta xách chiếc túi xách phiên bản giới hạn của LV, từng bước chậm rãi tiến về phía trước, trong lòng đã suy nghĩ đi suy nghĩ lại nhiều lần lời thoại khi gặp Trương Dịch. Khi xác định rằng dù xuất hiện tình huống gì, cô ta cũng có thể bình tĩnh ứng phó thì trái tim lo lắng của cô ta cũng bình tĩnh lại nhiều. Đệ nhất thì bị hắn ta từ chối, nhưng khi đối mặt với một mỹ nhân như tôi, hắn ta có thể từ chối sao? Hàn Vũ Nặc tự tin nhìn bộ ngực và đôi chân dài quyến rũ của mình, trong lòng thêm mấy phần tự tin. Sự tự tin này vẫn duy trì cho đến khi cô ta đi qua một đài phun nước, đến quảng trường rộng lớn trước biệt thự. Đi qua đài phun nước, sau tiếng nước là một loạt tiếng thở dốc. Sở dĩ nghe rõ như vậy là vì không phải một hai người phụ nữ thở dốc, mà là một nhóm phụ nữ đang thở dốc. Hàn Vũ Nặc tò mò đi tới xem, kết quả là cả người trực tiếp ngây ra tại chỗ, như bị sét đánh, cả người ngoài cháy trong chín. Chỉ thấy 40-50 cô gái trẻ đẹp quấn lấy nhau, từng người một quần áo không chỉnh tề, quần áo bị xé rách tả tơi, để lộ ra một mảng lớn làn da trắng nõn. Lưng, chân đẹp thậm chí cả ngực trước đều để lộ ra, có thể nhìn thấy cảnh đẹp bên trong. Điều đáng sợ nhất là, họ đã mệt đến kiệt sức nhưng vẫn từng người một ánh mắt không phục tranh giành của nhau. Đây là cảnh tượng loạn đến mức nào? Á, cô ta không nhịn được che miệng nhưng vẫn hét lên. Tiếng hét này lập tức thu hút sự chú ý của Trương Dịch và một số cô gái. Tôi còn tưởng là ai, hóa ra là chủ tịch Hàn đến rồi, khách quý khách quý. Trương Dịch mỉm cười nói. Hàn Vũ Nặc run rẩy đưa ngón tay chỉ vào Trương Dịch, anh đang làm gì vậy? Tất nhiên là làm chuyện yêu rồi, cuộc đời đắc ý phải tận hưởng, phải vui chơi kịp thời. Độc vui không bằng vui chung, đã đến rồi thì cùng chơi đi. Trương Dịch rất vui vẻ vỗ tay, cười tươi nói. Tôi không phải đến đây để xem anh chơi trò chơi này, tôi có chuyện rất quan trọng muốn nói với anh. Hàn Vũ Nặc mặt đỏ ửng,
không nhìn cảnh tượng hỗn loạn đó mà quay mặt đi. Nếu không phải vì đường cùng, cô ta thực sự muốn rời đi ngay lập tức. Có thể kiên trì đứng ở đây, hoàn toàn là vì cô ta có tâm lý đủ tốt, hơn nữa cũng được coi là hiểu biết rộng. Trong giới nhà giàu, người chơi giỏi hơn Trương Dịch nhiều, cảnh tượng khoa trương hơn thế này cô ta cũng không phải chưa từng nghe. Nhưng người ta chơi đều lén lút, nào có ai táo bạo như Trương Dịch. Rõ ràng biết cô ta sắp đến mà không kiềm chế lại. Ha ha, đây là thái độ cầu xin của cô sao? Khóe miệng Trương Dịch hiện lên một nụ cười lạnh. Hắn nhìn xuống sân, chỉ có khoảng 10 cô hầu gái lấy được chiến lợi phẩm, như những chú bướm xinh đẹp khoe khoang trong tay. Nhưng những cô gái còn lại thì mặt đầy vẻ bực bội, vẫn đang giãy giụa lần cuối. Như vậy có vẻ quá tàn nhẫn, loại bỏ nhiều cô gái đáng yêu như vậy cùng một lúc, tôi cũng không đành lòng. Hắn thở dài, sau đó đưa tay chỉ vào Hàn Vũ Nặc vừa mới đến chiến trường. Thế này nhé, bên này có một chị gái cũng rất thích chơi trò chơi nhưng có thể hơi nhút nhát một chút. Các cô qua đó, lấy được bất cứ thứ gì trên người cô ấy đều được coi là đạt yêu cầu. Câu nói này của Trương Dịch vừa thốt ra, ánh mắt của những cô hầu gái trên sân lại lóe lên vẻ hy vọng. Vừa rồi đều là tự chiến đấu nên rất khó khăn. Nhưng bây giờ cùng nhau đi cướp đồ trên người một người phụ nữ thì hy vọng sẽ lớn hơn nhiều. Đồng tử của Hàn Vũ Nặc đột nhiên co lại, vẻ mặt hoảng sợ liên tục lùi về phía sau. Trương Dịch, anh đừng quá đáng. Dù sao tôi cũng là chủ tịch của tập đoàn Vinh Tín, anh không thể. Lời còn chưa dứt, đã có hai cô gái như sói đói, mắt đỏ ngầu lao tới. Đáng ghét, đừng có tự cho là đúng. Hàn Vũ Nặc có chút tức giận, nhan tay bắt lấy cánh tay của một cô gái ném cô ta ra ngoài, sau đó đá ngã một cô gái khác. Cô ta đã luyện võ vài năm, thân thủ rất tốt. Đối với cô ta, loại tấn công này chẳng là gì cả. Nhưng có câu nói rất hay, hảo hán không địch lại được nhiều người. Một mình cô ta đối mặt với hơn 40 người, có thể chống đỡ được đến bao giờ. Rất nhanh, lại có 7-8 cô gái cùng xông tới. Ôm chân thì ôm chân, ôm eo thì ôm eo. Dù cô ta có bản lĩnh lớn đến đâu cũng không thể thi triển được. Á, các người làm gì vậy? Đừng như vậy, mau buông tôi ra. Trương Dịch, anh mau bảo họ dừng lại đi. Lần này Hàn Vũ Nặc thực sự sốt ruột. Nụ cười trên khóe miệng Trương Dịch rất vui vẻ. Hàn Vũ Nặc à, Hàn Vũ Nặc, dạo này áp lực của cô chắc là rất lớn nhỉ. Để tôi giúp cô giải tỏa nhé. Nào, mọi người chơi vui vẻ nào. Cảnh tượng này có phần giống với cảnh thây ma vây thành. Hàng chục cô hầu gái nối đuôi nhau, ánh mắt nóng bỏng nhìn chằm chằm vào từng bộ quần áo trên người Hàn Vũ Nặc, sau đó hung hăng lao tới. Mặc dù Hàn Vũ Nặc có võ công nhưng rất nhanh đã bị đám đông nhấn chìm. Sau đó là một tràng tiếng hét và tiếng quần áo rách. Mười mấy phút sau, những cô hầu gái này lần lượt rời đi với vẻ mặt thỏa mãn, trên tay cầm những mảnh trang sức, giày dép và quần áo, đưa đến trước mặt Trương Dịch. Chủ nhân, chúng tôi lấy được rồi. Bây giờ chúng tôi đạt yêu cầu rồi chứ. Mặc dù từng người đều mệt mỏi nhưng trên mặt đều nở nụ cười vui vẻ. Nhưng như vậy thì vượt quá số người rồi, Nặc Nặc nói với vẻ bất lực. Không sao, vậy thì cứ để tất cả ở lại. Trương Dịch thản nhiên vẫy tay. Hắn cũng không thiếu tiền để nuôi thêm vài người, hơn nữa muốn chơi đại chiến này thì phải có đủ người mới thú vị. Ngay lập tức bên dưới vang lên một tràng tiếng reo hò phấn khích, tuyệt quá, cảm ơn chủ nhân. Chủ nhân vạn tuế. Trong tiếng reo hò phấn khích, đột nhiên có một tiếng hét lớn đầy xấu hổ, anh đợi tôi một chút. Biến tôi thành bộ dạng này, không thể chỉ nói đùa là xong được. Hàn Vũ Nặc ngồi co ro trên mặt đất, vẻ mặt xấu hổ nhìn chằm chằm vào Trương Dịch, hận không thể ăn tươi nuốt sống hắn. Nhưng lúc này trên người cô ta không mảnh vải che thân, ngay cả dây buộc tóc, nhẫn và hoa tai cũng bị người ta tháo ra, chỉ có thể miễn cưỡng dùng hai tay che thân thể ngang dọc. Nhưng cơ thể cô ta thực sự quá đẫy đà, dù che thế nào cũng khó tránh khỏi để lộ đôi chút, khiến cho Mỹ thiếu phụ này vừa thẹn vừa giận. Trương Dịch nhìn Hàn Vũ Nặc trần truồng, từ trên cao nhìn xuống đánh giá một lượt, khóe miệng nở nụ cười thích thú. Hàn tiểu thư, chơi có đã không? Hắn cười hỏi. Hàn Vũ Nặc nghiến răng, anh mau tìm cho tôi một bộ quần áo, chuyện này tôi không bỏ qua cho anh đâu. Chỉ là chơi một trò chơi thôi mà, thật là, có chút không chơi nổi rồi. Trương Dịch tỏ vẻ không quan tâm, phất tay. Thái độ này suýt nữa khiến Hàn Vũ Nặc tức nổ phổi, anh nói nhẹ nhàng quá, đồ háo sắc, đồ vô liêm sỉ. Không được vô lễ với chủ nhân. Một đám hầu gái đều kích động hét lên với cô ta. Này, không sao đâu, tôi là người luôn độ lượng, sẽ không so đo với cô ta. Trương Dịch nói rất hào phóng, được rồi, để bày tỏ lời xin lỗi của tôi cũng cởi hết đồ thì sao, như vậy chúng ta công bằng. Nói rồi, hắn đưa tay cởi một chiếc cúc áo trên người. Một đám hầu gái nhìn chằm chằm với ánh mắt sáng rực. Oa, chủ nhân thật táo bạo.
Mới có ban ngày, thật là, ít nhất cũng phải vào phòng chứ. Hàn Vũ Nặc xấu hổ đến mức mặt đỏ bừng, anh, không được cởi, anh muốn làm gì? Tôi sẽ không đồng ý với anh đâu, làm loại chuyện đó trước mặt nhiều người như vậy. Ý cô ta muốn nói là ở nơi ít người thì được. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười chế giễu, dừng tay lại. Sao thế, chẳng lẽ cô tưởng tôi muốn làm gì đó với cô sao? Chẳng lẽ không phải sao? Từ đầu đến giờ, tất cả những gì anh làm, chẳng phải là để có được cơ thể tôi sao? Hàn Vũ Nặc tức giận nhìn chằm chằm vào Trương Dịch. Cô ta hít một hơi thật sâu, như thể đã hy sinh rất lớn, từ từ buông hai cánh tay đang che cơ thể xuống. Cơ thể kiêu sa vô cùng, lúc này phơi bày ra trước mắt. Ngay cả những cô hầu gái xinh đẹp động lòng người, thân hình hạng nhất bên cạnh cũng phải ghen tị khi nhìn thấy. Chậc, đúng là cơ thể hạ tiện. Làm gì vậy? Chẳng lẽ đến đây để cạnh tranh nghề nghiệp với chúng tôi sao? Đây là đập vỡ bát cơm của chúng tôi. Bác gái, bà quá đáng rồi. Hàn Vũ Nặc cố gắng kìm nén sự xấu hổ trong lòng, cơ thể hơi run rẩy. Chỉ cần anh đồng ý tha cho tập đoàn của tôi, thứ anh muốn, hôm nay tôi có thể cho anh. Cô ta cắn môi nói. Tiếp theo, cô ta nhắm mắt lại, chờ đợi người đàn ông đẹp trai hào hoa trước mặt xông tới chiếm hữu cô ta. So với con lợn béo Lý Xuân Minh, quả nhiên Trương Dịch vẫn khiến cô ta dễ chấp nhận hơn. Nhưng chờ mãi mà không thấy Trương Dịch tiến tới, muốn làm gì cô ta. Ngược lại, bên tai lại vang lên tiếng cười khinh thường. Ha ha ha, chẳng lẽ cô thực sự nghĩ rằng tất cả những gì tôi làm đều là vì cô sao? Hàn Vũ Nặc, cô tự cho mình là cái gì vậy? Lời chế giễu lạnh lùng của Trương Dịch truyền đến. Hàn Vũ Nặc mở to mắt đầy kinh ngạc, không tin chỉ vào Trương Dịch, anh rốt cuộc có ý gì? Ý rất đơn giản, điều tôi muốn làm, từ trước đến nay vẫn là khiến tập đoàn Vinh Tín phá sản. Thiên Hải không cần hai doanh nghiệp siêu cấp, sự tồn tại của các người quá chướng mắt. Cô sẽ không ngây thơ đến mức cho rằng tôi làm những chuyện này đều là vì cô chứ. Trương Dịch tỏ vẻ chế giễu. Có lẽ có một chút liên quan đến cô nhưng cũng chỉ là tiện thể dạy dỗ cô một chút. Phụ nữ, tôi thiếu sao? Hắn dang rộng hai tay, khoe khoang đội hầu gái đông đảo của mình. Chỉ cần tôi muốn, tôi có thể có được bất kỳ người phụ nữ nào. Cô tự cho rằng cơ thể mình rất có giá trị nhưng đối với tôi thì cũng chẳng hơn gì bọn họ. Nếu lấy cái này ra để mặc cả với tôi thì cô đã sai lầm lớn rồi. Trương Dịch nói xong, đứng dậy, quay người đi vào biệt thự. Đưa cho cô ta một bộ quần áo mặc vào. Lúc này, chút kiêu ngạo cuối cùng trong lòng Hàn Vũ Nặc cũng bị Trương Dịch đánh tan hoàn toàn. Thân phận, địa vị của cô ta, từng chút một bị Trương Dịch phá hủy. Bây giờ lòng tự trọng còn sót lại, vẫn bắt nguồn từ sự tự tin vào cơ thể của cô ta, cũng bị Trương Dịch chê bai không đáng một xu. Người phụ nữ đẹp nhất giới thương mại Thiên Hải này, lúc này vẻ mặt ngơ ngác và hoang mang. Chẳng lẽ mình thực sự rẻ mạt như vậy sao? Sau khi bị cởi hết quần áo, lòng tự trọng của cô ta cũng bị đập tan thành bột mịn. Ngay lúc cô ta đang hoang mang, không biết phải làm sao thì Y bưng một bộ quần áo đi tới, đưa cho cô ta. Hàn tiểu thư, xin hãy mặc bộ quần áo này. Cô ta mỉm cười ngọt ngào nói. Hàn Vũ Nặc lúc này mới phản ứng lại, cúi đầu nhìn thì ra là một bộ trang phục hầu gái mèo tai màu hồng. Bộ quần áo này cũng quá. Tôi chỉ có quần áo như thế này thôi, hy vọng là vừa vặn. Y cười ngọt ngào. Hàn Vũ Nặc không còn cách nào khác, lúc này bộ dạng như thế này không thể cứ duy trì mãi được, cô ta chỉ có thể nhanh chóng lấy quần áo của Y mặc vào. Mặc vào rồi, mới phát hiện ra vấn đề. Cơ thể cô ta còn đầy đặn hơn Y nên mặc vào trong bộ quần áo rất bó sát, khe rãnh trước ngực cũng sâu hun hút. Bản thân bộ quần áo này đã có chút gợi tình, để lộ phần bụng dưới rất sâu, phía trên đến tận xương sườn thứ tư, như vậy thì càng lộ liễu hơn. Bộ này không còn quần áo nào khác sao? Hàn Vũ Nặc mặt đỏ bừng hỏi. Thực sự xin lỗi, tạm thời không có quần áo nào vừa vặn với kích thước của cô. Y cười tươi như hoa. Mời vào, chủ nhân nhà tôi đang ở bên trong. Nếu cô có chuyện gì muốn nói với anh ấy thì đây là cơ hội cuối cùng. Tất nhiên, nếu bây giờ muốn rời đi cũng không sao. Lòng tự trọng của Hàn Vũ Nặc đã bị Trương Dịch đánh tan hoàn toàn. Lúc này, đã bị Trương Dịch làm nhục một phen, cho dù bây giờ rời đi, cũng không có kết quả tốt hơn. Vì vậy, cô ta hít một hơi thật sâu, chậm rãi bước lên bậc thang. Trương Dịch ở trong phòng, vừa uống cà phê vừa đợi cô ta. Nói đến thì, hắn cũng thường uống trà, nhưng thói quen hình thành khi đi làm, đối với loại cà phê cappuccino ngọt ngào vẫn không có sức đề kháng. Vì vậy, bên phía Tô Minh Ngọc đã đặc biệt yêu cầu những người trong tập đoàn mua hạt cà phê từ vùng sản xuất Kilimanjaro, sau đó pha với sữa của những con bò sữa chất lượng cao nhất cho hắn uống. Bên cửa, Hàn Vũ Nặc từng bước đi vào, sắc đỏ trên mặt vẫn chưa tan, nhìn Trương Dịch,
trên mặt cô ta đầy vẻ phức tạp. Cô ta đã không còn chút tôn nghiêm nào, buông bỏ mọi thứ để cầu xin hắn tha cho mình. Nếu hắn từ chối, cô ta sẽ mất đi mọi thứ mà mình đang có. Trương Dịch ngẩng đầu lên, nhìn nữ hoàng thương giới nổi tiếng Giang Nam, thiếu phụ xinh đẹp Hàn Vũ Nặc mặc trang phục hầu gái mèo tai đứng trước mặt, trong lòng hắn ta cảm thấy một loại khoái cảm khác thường. Ngồi xuống đi. Hắn nhàn nhạt nói. Hàn Vũ Nặc đi tới, định ngồi xuống ghế sofa. Đợi đã, tôi bảo cô ngồi ở đây. Trương Dịch chỉ tay vào tấm thảm dưới chân. Đây mới là nơi mà thú cưng nên ở. Trương Dịch dường như đã hạ quyết tâm, muốn nghiền nát hết thảy lòng tự trọng của Hàn Vũ Nặc. Khóe mắt Hàn Vũ Nặc trào ra một giọt nước mắt, trên mặt đầy vẻ xấu hổ và giận dữ. Dù sao thì tôi cũng là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Ít nhất, tôi muốn nói chuyện làm ăn với anh. Anh không thể coi tôi là đối tác làm ăn sao, kể cả là đối thủ cũng được. Trương Dịch không hề thương hại trước vẻ đáng thương của cô ta, ngược lại còn vui vẻ hơn. Có thể ép vị nữ thần trong lòng vô số người, nữ hoàng thương giới thành phố Thiên Hải đến mức này, người đàn ông nào mà không kích động chứ? Phải biết rằng, hồi còn học đại học, một người bạn của Trương Dịch đã không ít lần dùng tuyệt kỹ gia truyền với tấm áp phích của cô ta. Đối xử công bằng là dựa trên thực lực, cô thấy bây giờ cô còn tư cách nói chuyện này với tôi không? Trương Dịch cười nhạt, không hề sợ hãi. Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, nắm giữ 30% cổ phần của tập đoàn Vinh Tín. Ha ha, nhưng trên thực tế, những thứ đó đều không phải của cô nhỉ? Ánh mắt Hàn Vũ Nặc đột nhiên lộ ra vẻ sợ hãi. Anh, đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó, có một số chuyện không phải là bí mật quá sâu. Trương Dịch nhấp một ngụm cà phê, nhàn nhạt nói. Không tệ, cô có 30% cổ phần, là cổ đông lớn tuyệt đối. Nhưng trong 30% này, chỉ có 5% là của cô. 25% còn lại 10% do cựu chủ tịch Trịnh Hải Triều để lại cho cha mẹ ông ta, 15% để lại cho đứa con trai 13 tuổi đang du học ở Mỹ của ông ta. Bây giờ cô chỉ là người đại diện, đợi đến khi con trai của Trịnh Hải Triều trưởng thành, cô phải giao lại mọi thứ. Nếu không phải vì thế, sao cô lại không được lòng người đến vậy? Tập đoàn vừa có chút biến động, họ liền muốn luận tội cô. Nếu không phải vì thế, dù cô có từ chức thì vẫn có thể nhận được một khoản tiền chia lãi lớn, cần gì phải chịu nhục đến cầu xin tôi. Hắn thở dài một hơi. Chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, nữ hoàng thương giới thành phố Thiên Hải Hàn Vũ Nặc kỳ thực chỉ là vẻ ngoài hào nhoáng mà thôi. Không còn thân phận chủ tịch, mất đi lợi ích khổng lồ mà quyền lực này mang lại, cô thực ra chẳng là gì cả. Hàn Vũ Nặc nghe Trương Dịch nói xong những lời này, cảm xúc trực tiếp sụp đổ. Bây giờ cô ta đối với Trương Dịch mà nói, đã không còn bất kỳ bí mật nào nữa. Đúng vậy, 30% cổ phần là của chồng cũ cô ta Trịnh Hải Triều. Mặc dù được chồng cũ yêu thương sâu sắc nhưng cô ta cũng không thể có được toàn bộ cổ phần của ông ta. Có thể cho cô ta 5%, đã là ân huệ lớn lắm rồi. Giá trị thị trường của tập đoàn Vinh Tín cũng có 700-800 tỷ, nói cho phải thì 5% này cũng lên đến 340 tỷ. Nhưng bất lực thay, cô ta có một người mẹ và một người em trai tiêu tiền như nước. Những năm gần đây, chi tiêu đã sớm làm cạn kiệt gia sản, thậm chí còn nợ không ít nợ bên ngoài. Ngay cả bản thân Hàn Vũ Nặc cũng đã sớm quen với cuộc sống xa hoa trụy lạc, mọi thứ dùng trong sinh hoạt đều là hàng xa xỉ cao cấp. Nếu mất đi vị trí chủ tịch, cô ta sẽ không thể lợi dụng chức vụ để mưu cầu nhiều lợi ích. Đến lúc đó, cuộc sống của cô ta sẽ hoàn toàn sụp đổ. Trương Dịch, tôi cầu xin anh, chỉ cần anh chịu buông tha cho tập đoàn Vinh Tín lần này, anh muốn gì tôi cũng đáp ứng. Hàn Vũ Nặc không còn quan tâm đến thể diện gì nữa, trực tiếp quỳ xuống trước mặt Trương Dịch, khuôn mặt tuyệt đẹp và vô cùng quyến rũ tràn đầy vẻ cầu xin, hai tay ôm chặt lấy bắp chân hắn ta. Tôi biết sai rồi, từ nay về sau tôi không dám chống đối anh nữa. Trương Dịch cúi người, đưa tay bóp cằm cô ta, mạnh mẽ nâng lên. Ý cô là để tôi tha cho cô một lần. Vâng vâng, cầu xin anh. Hàn Vũ Nặc mặt đầy vẻ cầu xin. Nhưng không được. Trương Dịch đột nhiên lắc đầu, sự tồn tại của tập đoàn Vinh Tín đối với tôi mà nói đều là thứ chướng mắt, tôi không định để nó tiếp tục tồn tại. Nói đến đây, giọng điệu của hắn ta đột nhiên thay đổi. Trừ khi, nó có thể nằm trong lòng bàn tay tôi. Hàn Vũ Nặc cảm thấy trong lòng run lên. Trương Dịch vậy mà muốn nhân cơ hội này thôn tính tập đoàn Vinh Tín. Nhưng tập đoàn Vinh Tín mặc dù không bằng tập đoàn Thịnh Thế, giá trị thị trường cũng rất cao, không dễ dàng thôn tính như vậy. Cô ta lén nhìn Trương Dịch một cái, có chút không tin. Chuyện này không cần cô phải lo. Trương Dịch nhàn nhạt nói. Nhưng mà, nếu cô muốn làm chủ tịch này, tôi có thể giúp cô. Hàn Vũ Nặc nghe vậy trong lòng mừng rỡ, anh nói là, đồng ý với tôi rồi. Khóe miệng Trương Dịch nở nụ cười sâu xa, sau đó nằm xuống ghế sofa. Tương lai cần phải tự mình nắm bắt, bây giờ tương lai của cô đang ở ngay trước mắt, có thể nuốt chửng nó hay không?
Thế thì phải xem biểu hiện tiếp theo của cô rồi. Đây không còn là ám chỉ nữa, mà là chỉ thị trần trụi. Hàn Vũ Nặc cắn môi, sau đó từ từ bò về phía quần thể thao của Trương Dịch. Từ sáng đến tối, khi Hàn Vũ Nặc rời khỏi phòng của Trương Dịch, hai chân đã không đứng vững được. Cuối cùng vẫn là Nặc Nặc đi tới, dìu cô ta rời khỏi trang viên. Mặc cái này vào đi. Nặc Nặc đưa tới một chiếc áo khoác rộng, che đi cơ thể Hàn Vũ Nặc. Ánh mắt Hàn Vũ Nặc thoáng qua vẻ biết ơn, nếu cứ bộ dạng như bây giờ mà đi ra ngoài, bị người ta nhìn thấy trên người cô ta đầy dấu vết, không biết sẽ nghĩ thế nào. Cảm ơn. Cô ta khó khăn rời khỏi trang viên, tài xế kiêm thư ký vẫn luôn đợi bên ngoài trợn tròn mắt nhưng vẫn không nói một lời. Hàn Vũ Nặc mệt mỏi cả về thể xác lẫn tinh thần, nằm trên ghế sau với khuôn mặt ửng hồng. Mặc dù rất mệt nhưng cô ta lại vô cùng thỏa mãn. Lần đầu tiên cô ta cảm thấy mình giống như một người phụ nữ thực sự. Về thôi, cô ta mệt mỏi nói. Nữ thư ký gật đầu, sau đó lái xe rời đi. Sau khi tiễn Hàn Vũ Nặc đi, Nặc Nặc trở về phòng. Trương Dịch cũng đổ một thân mồ hôi, định đi tắm. Lúc này Nặc Nặc sẽ giúp Trương Dịch lau lưng tiện thể massage. Xoạch. Trương Dịch nhảy vào bồn tắm, tận hưởng cảm giác massage của bồn tắm massage đối với cơ thể. Mặc dù thể chất của hắn rất tốt nhưng sau một thời gian dài làm việc vất vả, hắn vẫn cảm thấy hơi mệt mỏi. Quả nhiên là thiếu phụ đẹp nhất thiên hải, nếu không phải công tử nhà này vốn liếng hùng hậu thì suýt chút nữa bị cô ta lật ngược thế cờ rồi. Nhưng có một điều khiến hắn rất bất ngờ. Hàn Vũ Nặc vẫn luôn nổi tiếng khắp nơi với vẻ đẹp quyến rũ nhưng khi làm việc, cô ta lại có chút không thích ứng. Có vẻ như đã lâu rồi cô ta không làm chuyện đó. Xem ra lời ẩn sĩ nói là thật, cô ta quá kiêu ngạo, đàn ông bình thường căn bản không lọt vào mắt xanh. Chồng mất đã 5-6 năm rồi, vậy mà vẫn có thể giữ mình trong sạch. May mà công tử nhà này xuất hiện, cứu thiếu phụ cô đơn này khỏi biển khổ, cũng coi như là một công đức lớn. Trương Dịch cảm thán. Nặc Nặc đứng sau nghe những lời vô liêm sỉ này, không nhịn được phụt một tiếng cười ra. Sự hài hước của chủ nhân luôn có thể khiến cô ta rất vui. Trương Dịch trừng mắt, cô nhóc này còn dám cười, nếu không phải hôm nay có người thay em chịu phạt thì nhất định sẽ phạt em không được ngủ cả đêm. Hàn Vũ Nặc sáng hôm sau tỉnh dậy trên giường. Cô ta mặc một bộ đồ ngủ bằng lụa màu đỏ, mái tóc dài mềm mại xõa sau lưng. Đi đến trước bàn trang điểm soi gương, cô ta lại kinh ngạc phát hiện, sắc mặt mình đã tốt hơn rất nhiều. Trước đây trên mặt sẽ có một số khuyết điểm nhỏ, đều phải dùng trang điểm để che đi. Nhưng bây giờ sắc mặt hồng hào có sức sống, giống như lá liễu được mưa tháng 3 thấm ướt. Nhớ lại sự quấn quýt điên cuồng ngày hôm qua, cô ta mím môi, tay phải không tự chủ được mà sờ xuống dưới. Đã quá lâu rồi không có cảm giác này. Trương Dịch, rốt cuộc hắn là thần thánh phương nào? Nhưng rất nhanh, ánh mắt cô ta trở nên kiên định. Dù thế nào, tôi cũng không thể đắm chìm trong đó. Trương Dịch đang muốn nuốt trọn tập đoàn Vinh Tín, tôi không thể quá chủ quan với hắn ta. Trước tiên giả vờ thuận theo, sau đó nghĩ cách thoát khỏi sự khống chế của hắn ta. Không lâu sau, sắc mặt cô ta đã hồng hào trở lại. Lần sau, tôi nhất định phải ở trên. Sáng dậy ăn sáng xong, những người giúp việc đều kinh ngạc nhìn cô ta, khen ngợi sắc mặt cô ta đã tốt hơn. Nhưng người gì đã chăm sóc cô ta nhiều năm lại lộ ra nụ cười ái muội. Đều là người từng trải, bà ta hiểu hết mọi chuyện. Hàn Vũ Nặc cũng không có cảm giác xấu hổ gì, thoải mái thay một bộ vest, sau đó đến tập đoàn đi làm. Đã bàn bạc xong chuyện hợp tác với Trương Dịch, vậy thì đại hội cổ đông sau này, số cổ phiếu trong tay cô ta sẽ tăng lên rất nhiều. Lý Xuân Minh và những người khác muốn lật đổ cô ta chẳng khác nào nằm mơ giữa ban ngày. Dù sao thì bây giờ, ai có thể ký được hợp đồng với Trương Dịch, người đó sẽ nắm giữ vị trí chủ đạo của tập đoàn. Đến tập đoàn, cô ta tươi cười bước vào phòng chủ tịch. Không lâu sau, Lý Xuân Minh, Quách Hưng và những người khác hùng hổ xông vào. Hàn Vũ Nặc, vấn đề của bộ phận ẩm thực bây giờ đã cấp bách rồi. Cô rốt cuộc có cách giải quyết không? Nếu không làm được thì tự động từ chức đi. Hàn Vũ Nặc ngồi trên ghế sofa, khoanh chân lại nhàn nhạt nói, các người vội cái gì? Có phải cho rằng đã nắm chắc tôi rồi không? Thật buồn cười. Lý Xuân Minh mặt mày dữ tợn, Quách Hưng cũng đầy vẻ nghiêm trọng. Sao? Chẳng lẽ cô còn có cách nào hồi sinh thần kỳ sao? Nếu không phải vì cô đắc tội chết với tập đoàn Thịnh Thế thì tập đoàn Vinh Tín chúng ta sao có thể rơi vào cục diện như bây giờ? Hàn Vũ Nặc nghĩ đến Trương Dịch, lập tức cười. Ồ, ông nói Trương Dịch à, tôi vừa đạt được thỏa thuận với hắn ta. Vấn đề của bộ phận ẩm thực các người không cần lo lắng nữa, chúng ta có thể ký hợp đồng ngay, đạt được quan hệ đối tác chiến lược. Cô ta tự tin nói. Ha ha, đây là cái gì? Lý Xuân Minh mặt mày xanh mét, trực tiếp ném một tờ báo lên bàn làm việc của Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc thấy vẻ mặt của Lý Xuân Minh và Quách Hưng vô cùng khó coi, mặt đều đen lại. Cô ta lập tức sửng sốt,
sau đó cầm tờ báo trên tay lên. Chỉ nhìn lướt qua, cả người cô ta đã ngây ra tại chỗ. Tập đoàn Thịnh Thế chính thức tuyên bố, do hành vi bóp cổ trong hoạt động kinh doanh rượu vang của tập đoàn Vinh Tín, sẽ không hợp tác với ẩm thực Vinh Tín trên nền tảng giao đồ ăn Mây Tour. Ngay sau khi tin tức này được đưa ra, giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín liên tục giảm. Mây Tour đã hợp nhất phần lớn các doanh nghiệp ẩm thực tại Giang Nam, các tập đoàn ẩm thực lớn đều lần lượt gia nhập. Mô hình kinh doanh mới mang đến cú sốc lớn cho ngành ẩm thực truyền thống. Tập đoàn Vinh Tín sẽ phá vỡ thế bế tắc như thế nào, có thể cứu vãn được tổn thất hay không? Đây là một câu hỏi khó trả lời. Hàn Vũ Nặc sau khi nhìn thấy tin tức này, cả người đều ngây ra, sau đó tức giận đến toàn thân run rẩy. Mới hôm qua vừa xảy ra chuyện thân mật như vậy với Trương Dịch, kết quả hôm nay hắn lại báo đáp mình như vậy. Lý Xuân Minh tức giận chỉ vào Hàn Vũ Nặc mắng, lần này cô coi như đã đắc tội chết với họ rồi. Ban đầu tôi còn định để cô từ chức, chúng ta sẽ xoay chuyển tình thế. Nhưng bây giờ xem ra, nếu chúng ta không tổn thương đến xương cốt thì căn bản không thể vượt qua được cửa ải này. Hừ, làm việc không xong còn phá hỏng việc, Quách Hưng cũng tức giận nói. Gặp nhau ở đại hội cổ đông, cô sẽ không làm chủ tịch được mấy ngày nữa đâu. Hai người cũng không muốn nói nhiều nữa, bây giờ đã là đánh bài ngửa rồi, họ quay người bỏ đi. Chỉ để lại một mình Hàn Vũ Nặc trong phòng làm việc, vừa lo lắng vừa tức giận. Trương Dịch, hắn sao có thể làm như vậy? Tên khốn nạn này. Hàn Vũ Nặc toàn thân run rẩy, tức giận lấy điện thoại ra gọi cho Trương Dịch. Điện thoại nhanh chóng được kết nối, Trương Dịch dậy khá muộn, lúc này đang nằm trên giường ăn sáng. Thông thường hắn đều vệ sinh cá nhân trên giường, bây giờ có thêm nhiều người hầu gái, đã bắt đầu đi làm. Mỗi sáng thức dậy từ chiếc giường rộng vài chục mét vuông, sẽ có 7-8 người hầu gái đến giúp hắn ta đánh răng rửa mặt. Alo, sao vậy em yêu, có phải nhớ đến sự dũng mãnh của anh không? Nếu nhớ thì hôm nay em có thể đến đây, Trương Dịch nói với giọng vô lại. Trương Dịch, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không phải anh đã hứa sẽ giúp tôi sao? Hàn Vũ Nặc tức giận nói. Ồ, chuyện gì vậy? Sao tôi không biết? Trương Dịch ăn một miếng đậu phụ non nói. Anh không biết, tập đoàn Thịnh Thế đã ra thông báo, nói sẽ không hợp tác với tập đoàn Vinh Tín chúng tôi. Không phải anh làm thì chẳng lẽ thị Tô Minh Ngọc làm sao? Có lẽ là vậy, cũng có lẽ không phải, hoặc là cả hai chúng tôi đều nghĩ như vậy. Trương Dịch cười nói. Hàn Vũ Nặc tức đến mức móng tay đâm vào lòng bàn tay, lúc này cô ta mới hiểu ra, Trương Dịch căn bản là đang trêu đùa cô ta. Anh chỉ muốn chơi đùa tôi chiều anh, nhưng anh phải cho tôi thứ tôi muốn. Trương Dịch sờ sờ bàn tay nhỏ của cô em mới đến bên cạnh, người hầu gái bên kia cầm điện thoại cho hắn. Trước mặt còn có hai người hầu gái đút cơm và đút canh cho hắn. Trương Dịch bây giờ được đối xử như thế này, đúng là tuyệt vời, chẳng khác gì người thực vật. Tôi chưa từng nói, sẽ không nhắm vào tập đoàn Vinh Tín, tôi chỉ hứa để cô làm chủ tịch thôi. Hắn vô lại nói. Anh hứa thì có ích gì chứ, bây giờ nếu không đạt được hợp tác, họ căn bản sẽ không để tôi tiếp tục làm. Anh lại không phải là cổ đông của tập đoàn. Hàn Vũ Nặc tức giận hét vào điện thoại. Người hầu gái rất hiểu chuyện, cầm điện thoại ra xa một chút, một lúc sau mới đưa lại. Trương Dịch nói, thế thì tôi cũng không có cách nào. Tôi đã nói rồi, tôi không thể để tập đoàn Vinh Tín phát triển mạnh được. Cứ nói vậy trước đã, tôi phải dậy dắt chó đi dạo rồi. Hắn ta cười một cách ám muội với 8 người hầu gái trong phòng, sáng nay chọn ai đây nhỉ? Hay là, các em cùng đi luôn. Nói rồi, hắn ta nhìn về phía mấy sợi dây xích chó được đặt ở bên tường. Hàn Vũ Nặc còn muốn mắng hắn thêm vài câu nhưng Trương Dịch căn bản không cho cơ hội, trực tiếp cúp điện thoại. Sau đó, tắt máy. Hàn Vũ Nặc bất lực buông thõng cánh tay. Đột nhiên cô ta cảm thấy mình bị chơi chùa rồi. Đây là chuyện con người làm sao? Nhưng bây giờ nghĩ lại, hình như là mình chủ động đến tìm người ta. Cho dù bị chơi chùa, cô ta cũng làm được gì. Thực ra, nhìn từ góc độ của người ngoài, Trương Dịch 25 tuổi, trẻ tuổi đẹp trai, sự nghiệp thành công, phương diện kia có bí thuật gia tăng nên rất mạnh mẽ. Hai người họ ai chơi ai còn chưa chắc, cũng không thể nói Hàn Vũ Nặc bị thiệt. Nhưng mà, phụ nữ sau khi xảy ra chuyện đó, đều sẽ cảm thấy mình bị thiệt. Cho nên Hàn Vũ Nặc rất đau khổ, cho rằng Trương Dịch là một tên đê tiện. Đối với thái độ của tập đoàn Vinh Tín, Trương Dịch rất rõ ràng. Sự tồn tại của nó là không cần thiết. Mặc dù hoạt động kinh doanh ngoại tuyến không phải là hướng đi chính của tập đoàn Thịnh Thế nhưng cho đến nay, nó vẫn là một miếng bánh rất lớn, mỗi năm có thể mang lại lợi nhuận gần 100 tỷ. Vì vậy, đương nhiên hắn sẽ tiếp tục kinh doanh. Vậy thì tập đoàn Vinh Tín tạo thành sự cạnh tranh với tập đoàn Thịnh Thế trong cùng một khu vực, càng sớm loại bỏ càng tốt. Trừ khi, kiểm soát tập đoàn Vinh Tín trong tay mình, tốt nhất là có thể thôn tính nó. Vì vậy, Trương Dịch thà không quan tâm đến nguồn hàng của công ty rượu Thịnh Thế,
cũng quyết định phải khiến tập đoàn Vinh Tín ngã một cú thật đau. Quả nhiên, sau khi tập đoàn Thịnh Thế đưa ra thông báo sẽ không hợp tác với tập đoàn Vinh Tín trong hoạt động kinh doanh giao đồ ăn, giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín đã giảm mạnh. Ngược lại, tập đoàn Thịnh Thế, do bản thân không phải là công ty niêm yết nên không bị ảnh hưởng gì. Điều này khiến cho các cấp cao của tập đoàn Vinh Tín đều lo lắng. Bây giờ không phải chỉ cần để Hàn Vũ Nặc từ chức là có thể giải quyết được vấn đề. Nếu không thể để ẩm thực Vinh Tín lên kệ trên mây tour, lợi ích của tất cả bọn họ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Có thể thương lượng với người của tập đoàn Thịnh Thế không, đổ hết mọi vấn đề lên đầu Hàn Vũ Nặc. Quách Hưng cau mày trong văn phòng của Lý Xuân Minh. Lý Xuân Minh có thân hình thấp béo, đứng trước cửa sổ sát đất, tay kẹp một điếu thuốc lá Chí Tôn vượt sông, cũng cau có. Bây giờ chỉ có thể thử như vậy, Hàn Vũ Nặc phải từ chức để thể hiện thành ý của chúng ta. Bây giờ tập đoàn Thịnh Thế càng làm càng lớn, chúng ta phải biết thời thế, theo họ làm giàu mới được. Nói đến đây, khóe miệng hắn ta nở một nụ cười kỳ quái. Nhưng đổi một góc độ khác mà nghĩ, tình hình có thể không tệ như vậy. Khi Hàn Vũ Nặc còn tại vị, chúng ta cũng không kiếm được lợi lộc gì. Lão Quách, lần này sau khi tôi lên nắm quyền, mọi người sẽ không thiếu lợi lộc đâu. Quách Hưng nghe xong lời này, khóe miệng cũng nở nụ cười. Đúng vậy, Hàn Vũ Nặc là thủ phạm gây ra vấn đề, sau khi cô ta từ chức, chúng ta và tập đoàn Thịnh Thế cũng có thể thương lượng rồi. Về phía các cấp cao của tập đoàn Vinh Tín, vì quyết định sai lầm của Hàn Vũ Nặc, kiên quyết chống đối Trương Dịch đến cùng, đã gây ra tổn thất lớn cho tập đoàn. Bây giờ lại vì việc mây tour lên kệ, khiến cả tập đoàn phải đối mặt với khủng hoảng, uy tín của cô ta đã không còn. Đa số các cổ đông trong tập đoàn đều cho rằng cô ta không còn phù hợp với vị trí này nữa. Hàn Vũ Nặc bị cấp dưới lật đổ, lại trải qua sự đùa giỡn của Trương Dịch, sớm đã mệt mỏi về thể xác lẫn tinh thần. Nửa tháng trôi qua thật nhanh, khoảng thời gian này đối với Hàn Vũ Nặc mà nói thẳng ra là một ngày dài như một năm, cô ta đã nghĩ mọi cách nhưng đều không tìm được người có thể giúp mình. Điều khiến cô ta không thể chấp nhận nhất là, một buổi tối nọ, cô ta lại nhận được điện thoại từ bố mẹ chồng. Họ yêu cầu thu hồi cổ phần trong tay, không giao cho Hàn Vũ Nặc kinh doanh nữa. Công ty của con trai chúng tôi giao cho cô, ban đầu là vì tin tưởng cô, muốn cô giúp Tiểu Lạc quản lý tốt, đến một ngày nào đó giao lại cho nó. Nhưng cô làm chúng tôi quá thất vọng, chúng tôi cũng không thể tin tưởng cô nữa. Mẹ chồng lạnh lùng nói với Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc như rơi vào hầm băng, 30% cổ phần trong tay cô là chỗ dựa lớn nhất của cô. Nếu ngay cả những thứ này cũng không giữ được thì cô còn lấy gì để tranh đấu. Mẹ, xin mẹ hãy tin con cố gắng kinh doanh tập đoàn, chính là vì đến một ngày nào đó có thể. Đủ rồi, cô đừng nói nữa, mẹ chồng lạnh lùng ngắt lời cô, chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Tập đoàn bây giờ bị cô làm cho rối tung rối mù, nếu tiếp tục giao cho cô thì sớm muộn gì cũng xong đời. 10% cổ phần trong tay mẹ chồng chỉ là ủy thác quyền điều hành cho cô ta, có thể thu hồi bất cứ lúc nào. Hàn Vũ Nặc ngồi trên ghế sofa, cả người đã trở nên vô cùng tuyệt vọng. Được, con biết rồi, mẹ không phải muốn lấy lại cổ phần sao? Được thôi, con trả lại hết cho các người. Nói xong, cô trực tiếp tắt điện thoại. Lúc này, Hàn Vũ Nặc bất lực nằm trên chiếc ghế sofa bọc da mềm mại khổng lồ, dù mệt mỏi như vậy nhưng cô vẫn không có chút gì là xấu xí, ngược lại còn có một vẻ đẹp khiến người ta thương tiếc. Khuôn mặt động lòng người, mái tóc búi cao quý phái, thân hình chữ S tỷ lệ vàng. Cho dù là bộ ngực căng đầy ngạo nghễ hay đôi chân thon dài trắng nõn mịn màng, đều có thể khiến bất kỳ người đàn ông nào phát điên. Đủ rồi, tôi mệt lắm, cứ hủy diệt đi. Bây giờ cô ta thậm chí không muốn tranh đấu nữa. Ngay cả đối với Trương Dịch, sự căm hận của cô ta cũng không còn nữa. Mọi thứ đều là do cô ta tự chuốc lấy. Hàn Vũ Nặc à, Hàn Vũ Nặc, cô ta nói xem tại sao cô ta lại đi trêu chọc hắn ta chứ. Cuối cùng thì mọi thứ trên người cô ta đều không còn, ngay cả thứ mà cô ta tự hào, vì chồng đã khuất mà giữ gìn trong sạch nhiều năm cũng bị hắn ta vô tình đùa giỡn. Tôi thật ngu ngốc, sao lại chọn tin vào người đàn ông xảo trá đó chứ? Trên mặt cô ta mang theo vẻ chua xót. Cộc cộc cộc. Ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa, thư ký của cô ta nhẹ nhàng đẩy cửa đi vào, nhắc nhở, chủ tịch, đại hội cổ đông đã bắt đầu, các cổ đông mời cô qua đó. Hàn Vũ Nặc mở mắt, nhìn cô ta, khóe miệng nở một nụ cười chua xót. Được, qua thì qua thôi. Cô ta buông hai chân dài xuống, đứng dậy đi về phía phòng họp. Lúc này, cô ta đã hoàn toàn không còn hy vọng, trong lòng ngược lại hiếm khi bình tĩnh trở lại. Đối với kết cục đã định, dù tốt hay xấu, mọi người cũng sẽ trở nên bình tĩnh hơn rất nhiều. Bởi vì mọi sự giãy giụa và phản kháng đều không còn ý nghĩa gì nữa. Sau khi đến phòng họp, hầu hết các cổ đông trong tập đoàn đều đã có mặt. Ngoại trừ một số ít người không đến thì về cơ bản những gương mặt quen thuộc đều có mặt. Mọi người nhìn cô đều mang theo vẻ trêu chọc và thích thú, rõ ràng là mọi người đã lên kế hoạch,
muốn đuổi cô ta xuống đài. Hàn Vũ Nặc không biểu lộ cảm xúc, có lẽ là đã không còn hy vọng, chỉ vì muốn giữ lại chút tôn nghiêm cuối cùng mà ngồi vào vị trí chủ tịch. Trên mặt Lý Xuân Minh mang theo vẻ đắc ý, nhìn Hàn Vũ Nặc nói, vì Hàn tổng đã đến, vậy thì cuộc họp hôm nay của chúng ta chính thức bắt đầu. Thư ký hội đồng quản trị đứng lên, hùng hồn nói, bây giờ tôi tuyên bố, cuộc bỏ phiếu bãi nhiệm chủ tịch Hàn Vũ Nặc chính thức bắt đầu. Hàn Vũ Nặc, kinh doanh không có lợi, mang đến cho tập đoàn tổn thất lớn, thậm chí khiến cho nền tảng ẩm thực của tập đoàn cũng lung lay. Chúng ta không thể dung túng cho cô tiếp tục làm bậy nữa. Cho nên bây giờ mọi người hãy bỏ ra một phiếu bầu quý giá của mình để quyết định tương lai của tập đoàn. Ông ta đưa tay phải về phía Lý Xuân Minh, bây giờ, ông Lý Xuân Minh ứng cử chức chủ tịch. Hiện trường lập tức vang lên tiếng vỗ tay nhiệt liệt. Tập đoàn của chúng ta vẫn phải nhờ Lý tổng lãnh đạo mới có hy vọng. Đúng vậy, so với Hàn Vũ Nặc, kinh nghiệm thương trường của Lý tổng phong phú hơn nhiều. Ông ấy phù hợp với vị trí chủ tịch hơn. Một người đàn bà không giỏi kinh doanh thì nên sớm nhường vị trí ra. Bây giờ, chúng ta hãy bắt đầu bỏ phiếu biểu quyết. Những ai ủng hộ bà Hàn Vũ Nặc tiếp tục giữ chức chủ tịch thì hãy giơ tay. Thư ký hội đồng quản trị nói lớn. Hiện trường một mảnh im lặng, những cổ đông kia nhìn nhau, trên mặt đều là nụ cười trêu chọc. Hàn Vũ Nặc liếc mắt nhìn bên dưới, trong lòng lạnh lẽo. Lúc này, Lý Xuân Minh không nhịn được nữa, cười lớn. Ha ha ha, Hàn tổng, đây đều là ý của mọi người, không thể trách tôi được. Nói xong, ông ta hạ thấp giọng, tiến lại gần Hàn Vũ Nặc nói, chỉ cần cô đồng ý làm người phụ nữ của tôi có thể đảm bảo để cô sau này tiếp tục hưởng thụ cuộc sống như hiện tại, cô có thể cân nhắc lại. Hàn Vũ Nặc mặc dù đã đánh ông ta một lần nhưng Lý Xuân Minh càng khao khát chinh phục người phụ nữ quá chồng này. Bởi vì thân hình ngọt ngào của cô ta, không người đàn ông nào có thể chống cự được. Hàn Vũ Nặc lạnh lùng nhìn ông ta, trong miệng thốt ra một chữ, cút. Hừ, không biết điều, đây là do chính cô tự chuốc lấy. Ông ta chỉnh lại bộ vest, ngồi thẳng người, chuẩn bị trở thành chủ tịch mới. Thư ký hội đồng quản trị tiếp tục nói, vậy thì, những ai ủng hộ ông Lý Xuân Minh trở thành chủ tịch thì hãy giơ tay. Hiện trường lập tức có một loạt cánh tay giơ lên. Lý Xuân Minh đắc ý dương dương, mọi người đều ủng hộ, mọi người đều ủng hộ. Ha ha, mọi người hãy yên tâm, từ nay về sau Lý Xuân Minh tôi nhất định sẽ dẫn dắt mọi người cùng nhau kiếm tiền. Tuyệt đối sẽ không đi vào vết xe đổ của một số người. Ông ta vừa nói vừa nhìn Hàn Vũ Nặc. Những người khác đều vỗ tay nhiệt liệt. Chúc mừng, Lý tổng thăng chức chủ tịch, đây là chuyện đáng mừng. Có Lý tổng lãnh đạo, tập đoàn Vinh Tín của chúng ta nhất định sẽ ngày càng phát triển. Mọi người cần chính là một người lãnh đạo sáng suốt như ông. Hàn Vũ Nặc nhắm mắt, nằm trên ghế, chờ đợi mình ngã khỏi ngai vàng. Giọng nói kích động của thư ký hội đồng quản trị vang lên tại hiện trường, được rồi, cổ phần của bà Hàn Vũ Nặc là 20%, cổ phần của ông Lý Xuân Minh là 45,6%, vì vậy tôi tuyên bố, ông Lý Xuân Minh trở thành chủ tịch mới của. Ngay lúc này, cửa phòng họp đột nhiên bị đẩy ra ầm một tiếng. Ban đầu, Lý Xuân Minh và những người khác đã hân hoan ăn mừng, còn Hàn Vũ Nặc cũng không còn hy vọng vào kết quả. Đột nhiên, một vị khách không mời mà đến xuất hiện ở nơi này. Một chàng trai trẻ đẹp trai, mặc một bộ vest xanh thanh lịch, hai tay đút túi quần từ từ bước tới. Hắn có vẻ không coi ai ra gì, dường như không coi đây là đại hội cổ đông mà coi như là vườn sau nhà mình, cứ thế thong thả đi tới. Anh là ai? Không biết chúng tôi đang tổ chức đại hội cổ đông quan trọng ở đây sao? Thư ký hội đồng quản trị tức giận chỉ tay vào hắn ta quát. Chàng trai trẻ đẹp trai nhướng mày, gật đầu nói, tôi biết chứ, nhưng thật khéo, tôi cũng là cổ đông. Hắn mỉm cười đưa tay ra, nhận lấy một túi tài liệu từ tay vệ sĩ phía sau đó ném lên bàn. Hàn Vũ Nặc mở mắt nhìn, khi nhìn rõ khuôn mặt của người đó, cả người vừa tức giận vừa khó hiểu. Trương Dịch, sao anh lại ở đây? Các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín đều lộ vẻ hoảng hốt. Trương Dịch, là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế sao? Sao hắn ta lại ở đây? Tập đoàn Thịnh Thế không phải là đối thủ của chúng ta sao? Đến đây chắc chắn không có ý tốt gì. Xuyệt, sau này chúng ta muốn làm ăn còn phải nhờ họ gật đầu, cẩn thận chút. Đối với Trương Dịch đột nhiên xuất hiện ở đây, các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín cũng rất kiêng dè. Tuy nhiên, Lý Xuân Minh vẫn nở nụ cười nịnh nọt. Ha ha ha, hóa ra là Trương tổng, hoan nghênh. Lâu nay vẫn muốn đến bái kiến ngài, nhưng hôm nay là dịp này, có phải ngài nên tránh mặt một chút không? Chúng tôi đang quyết định người được tín nhiệm làm chủ tịch. Lý Xuân Minh nói. Vậy thì không đến nhầm rồi. Trương Dịch kéo một cái ghế bên cạnh, trực tiếp ngồi xuống bên cạnh Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc ngạc nhiên nhìn hắn, cắn môi, không biết gã đàn ông thối tha đã chiếm tiện nghi của mình muốn làm gì. Anh đến đây làm gì? Cô ta nói với vẻ tủi thân. Không biết tại sao,
Khi nhìn thấy Trương Dịch, trong lòng cô ta lại nảy sinh một cảm giác kỳ lạ. Có lẽ đó là một sự mong đợi hắn ta có thể mang lại phép màu cho mình. Lại vì trước đó bị Trương Dịch chiếm tiện nghi, cảm giác tủi thân dâng trào, nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Trương Dịch thấy nữ cường nhân này rơi nước mắt, liền cười đưa tay ra lau cho cô ta. Hàn Vũ Nặc muốn ngăn cản nhưng bị Trương Dịch nắm chặt tay, lau khô nước mắt cho cô ta. Các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín có mặt đều ngây người. Anh đến đây rốt cuộc là để làm gì? Quá đáng quá rồi, mặc dù Hàn Vũ Nặc là chủ tịch trước nhưng cũng không thể để anh làm càn như vậy. Một nhóm cổ đông liên tục lên tiếng chỉ trích. Trương Dịch không thèm để ý đến họ, chỉ nói với Hàn Vũ Nặc, đừng tưởng tôi là loại đàn ông thích chiếm tiện nghi, tôi ra ngoài gặp ăn xin còn ném cho 2 cái bánh bao. Hàn Vũ Nặc không vui phản bác, tôi không phải ăn xin. Tôi biết, nhưng tôi đã hứa sẽ để cô làm chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, tuyệt đối sẽ không nuốt lời. Trương Dịch mỉm cười nói. Lần này, đến lượt Hàn Vũ Nặc ngây người. Anh có ý gì? Không phải anh đã từ chối hợp tác với tập đoàn Vinh Tín rồi sao? Đồ ngốc, cho dù tôi có hợp tác với các người thì họ vẫn có thể khiến cô từ chức, cô thật quá ngây thơ. Trương Dịch cười lớn. Lý Xuân Minh thấy người phụ nữ mình không có được, giờ lại đang ân ân ái ái với người đàn ông khác, không nhịn được nắm chặt tay. Trương Tổng, xin anh hãy rời khỏi đây ngay, mặc dù tôi rất kính trọng anh nhưng đây dù sao cũng là đại hội cổ đông, cầm miệng. Trương Dịch quát lớn một tiếng, khí thế bá đạo của bậc đế vương tràn ra, lập tức khiến Lý Xuân Minh sợ đến tay chân lạnh ngắt, ngã nhào xuống đất. Bản thân hắn ta đã lùn lại béo, ngã xuống như vậy, trông giống như một con rùa, nhiều người không nhịn được cười trộm. Trương Dịch, anh quá đáng rồi, tôi sẽ gọi bảo vệ. Lý Xuân Minh tức giận hét lên. Gọi bảo vệ? Xin lỗi, với tư cách là cổ đông lớn của tập đoàn Vinh Tín, lẽ nào nhân viên của tôi lại đuổi tôi đi sao? Trương Dịch cười khẩy. Tất cả mọi người. Hàn Vũ Nặc há hốc mồm nhìn Trương Dịch, anh nói gì vậy? Anh là cổ đông lớn của tập đoàn Vinh Tín. Cô nghĩ sao? Nếu không thì tôi đến đây làm gì, chỉ để lau nước mắt cho cô thôi sao? Trương Dịch nháy mắt với Hàn Vũ Nặc, hay là để cô cảm nhận lại cảm giác sung sướng đã mất từ lâu. Khuôn mặt Hàn Vũ Nặc đỏ bừng lên, nghĩ đến sự điên cuồng ngày hôm đó, đến giờ cô ta vẫn không quên được. Tôi không tin, sao anh lại là cổ đông của tập đoàn Vinh Tín? Quách Hưng sắc mặt tái mét nói. Nếu anh là cổ đông của tập đoàn Vinh Tín, tại sao lại dùng thủ đoạn thương mại để đàn áp sự phát triển của Vinh Tín? Đối mặt với sự nghi ngờ của mọi người, Trương Dịch đưa tay chỉ vào túi hồ sơ trên bàn. Xem cái này là biết ngay, cậu thư ký, cậu đến đây. Thư ký hội đồng quản trị nghe vậy, vội vàng tiến đến mở túi hồ sơ. Đợi đến khi xem rõ tài liệu bên trong, sắc mặt hắn ta cũng trở nên kỳ lạ. Những thứ này, đây đều là giấy chuyển nhượng cổ phần. Có 10% cổ phần của vợ chồng ông Trịnh, 8% cổ phần của ông Lý Hạc Niên, 5% cổ phần của ông Trần Hòa Biêu, tính tổng cộng lại có 32%. Tay thư ký run rẩy, không dám tin nhìn Trương Dịch. Còn Hàn Vũ Nặc vốn đã mất đi ánh sáng trong mắt thì giờ đây lại bừng sáng trở lại. Anh lấy đâu ra nhiều cổ phần thế này? Cô ta nhìn Trương Dịch đầy kinh ngạc. Trong tay cô ta còn có 20% cổ phần, cộng thêm 32% của Trương Dịch, chẳng phải là cô ta đã thắng rồi sao? Vẻ mặt Lý Xuân Minh không thể tin nổi, trừng mắt nhìn Trương Dịch quát hỏi, không thể nào. Những cổ phần đó, anh lấy ở đâu ra? Bác Trịnh và anh Hạc Niên không thể nào chuyển nhượng cổ phần của tập đoàn Vinh Tín được. Trương Dịch ung dung ngồi trên ghế, nhàn nhạt nói, đừng quên, nửa tháng nay, giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín đã bị giảm mạnh, từ 700 tỷ giảm xuống còn 350 tỷ. Chỉ cần tập đoàn Thịnh Thế của tôi một ngày không hợp tác với các người, giá cổ phiếu của các người sẽ tiếp tục giảm. Cho nên, tôi dùng giá gốc mua lại cổ phần trong tay họ, đương nhiên họ cầu còn không được. Hàn Vũ Nặc lúc này mới bừng tỉnh, tại sao mẹ chồng cô ta lại yêu cầu thu hồi cổ phiếu, hóa ra là Trương Dịch đã liên lạc với bà. Mọi người đều là người thông minh, nhìn thấy tập đoàn Thịnh Thế trỗi dậy và tập đoàn Vinh Tín suy tàn, lúc này Trương Dịch còn dùng giá gốc để mua lại cổ phần, đương nhiên rất hấp dẫn. Điểm mấu chốt nhất chính là, người đi mua là Trương Dịch. Người khác muốn mua, nhà giàu chưa chắc đã chịu bán. Nhưng Trương Dịch đi mua, hắn chỉ cần nói một câu nhẹ bẫng, nếu anh không bán, tôi sẽ đánh cho giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín mãi mãi không ngóc đầu lên được. Bởi vì hắn có thực lực như vậy nên những người khác không dám không bán. Đều là thương nhân, không ai không thích tiền. Bầu không khí trong toàn bộ phòng họp đột nhiên trở nên rất u ám, Lý Xuân Minh và những người khác tức giận đến toàn thân run rẩy, không thể tin được con vịt sắp chín tới mồm lại có thể bay mất như vậy. Trương Dịch ung dung khoanh tay ngồi đó, nhàn nhạt nói, bây giờ tôi tuyên bố, tôi ủng hộ bà Hàn Vũ Nặc tiếp tục giữ chức chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, ai đồng ý, ai phản đối. Hiện trường im lặng như tờ,
Những cổ đông khác đều không nói nên lời. Bây giờ bên chúng ta có bao nhiêu quyền biểu quyết? Thư ký. Hắn nhìn thư ký hội đồng quản trị. Thư ký hội đồng quản trị liếc nhìn Lý Xuân Minh và những người khác, nói, bây giờ cổ phần bên bà Hàn Vũ Nặc chiếm 52%. Theo quy định của hội đồng quản trị, cô ấy sẽ tiếp tục giữ chức chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Lý Xuân Minh và Quách Hưng mặt đen như đít nồi, còn những cổ đông khác thì nhìn nhau, sau đó nhanh chóng nở nụ cười nịnh nọt vây quanh. Tôi đã nói rồi mà, chủ tịch Hàn Anh Minh thần võ, nhất định có thể phá giải được cuộc khủng hoảng lần này. Quả nhiên không ngoài dự đoán, cô đã liên minh với tổng giám đốc Trương của tập đoàn Thịnh Thế, như vậy tập đoàn Vinh Tín của chúng ta có thể cùng tổng giám đốc Trương cất cánh, đây là chuyện tốt. Những cổ đông này đều là cỏ hai bên bờ, chỗ nào có lợi thì chạy đến chỗ đó. Nhưng mọi người đều vì kiếm tiền, không mất mặt. Trên mặt Hàn Vũ Nặc lại nở nụ cười vui mừng. Cô ta không ngờ rằng, ngay lúc cô ta tuyệt vọng nhất, niềm vui bất ngờ lại đến nhanh như vậy. Trương Dịch dẫn đầu vỗ tay, rất nhanh toàn bộ văn phòng vang lên tiếng vỗ tay, chỉ có Lý Xuân Minh và Quách Hưng cùng vài người khác mặt mày u ám, vẻ mặt như chó bại trận. Kết quả không có gì bất ngờ, Lý Xuân Minh và những người khác lần giành quyền này đã thất bại. Sau khi đại hội cổ đông kết thúc, Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc đến phòng chủ tịch. Hàn Vũ Nặc suy nghĩ một chút, thuận tay khóa cửa lại. Cô ta nhìn người đàn ông trẻ tuổi đẹp trai, phi phàm trước mặt, trong mắt tràn đầy lòng biết ơn nhưng cũng mang theo một chút bối rối khó tả. Trương Dịch, cảm ơn anh đã đến giúp tôi lần này. Cô ta biết ơn nói. Tôi đã nói rồi mà, Trương Dịch tôi luôn nói được làm được, đã hứa sẽ giúp cô làm chủ tịch thì nhất định sẽ làm được. Hàn Vũ Nặc khẽ thở dài, anh thật sự quá thông minh. Đầu tiên lợi dụng dư luận, tung tin sẽ không hợp tác với tập đoàn Vinh Tín. Sau đó ép giá cổ phiếu, rồi nhân cơ hội mua lại cổ phần. Nước cờ này đi thật là tuyệt. Cô ta từ phía sau đi đến trước mặt Trương Dịch, sau đó nhẹ nhàng ôm lấy hắn. Mặc dù vậy, áp lực kinh hoàng đó vẫn truyền rõ ràng đến lưng Trương Dịch. Hàn Vũ Nặc khẽ hé đôi môi anh đào, nhẹ nhàng thổi một hơi vào cổ hắn. Cảm ơn anh, từ nay về sau, chúng ta sẽ đứng cùng nhau. Thật sao? Như vậy thì tốt quá, từ hôm nay trở đi, cô chính là đồ của tôi Trương Dịch. Trương Dịch cười tà mị, quay người lại ôm chặt Hàn Vũ Nặc vào lòng, nhìn cô ta từ trên cao xuống. Chỉ cần cô theo tôi, cô vẫn có thể làm nữ hoàng thương mại cao cao tại thượng của mình, nhưng mà, cô phải nghe lời. Hắn dùng ngón tay xoa xoa đôi môi đỏ thắm của cô. Hàn Vũ Nặc mặt hơi đỏ, thành thạo đưa tay cởi quần áo cho hắn. Anh không phải đã trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Vinh Tín rồi sao? 30% cổ phần trong tay anh, tôi có thể không nghe lời anh sao? Nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Nếu tập đoàn Vinh Tín muốn buộc vào con thuyền lớn của tập đoàn Thịnh Thế, tôi phải nắm được quyền kiểm soát tuyệt đối. Trong mắt Trương Dịch lóe lên ánh mắt đầy tính xâm lược. Anh có ý gì? Hàn Vũ Nặc khó hiểu hỏi. Hai chúng ta liên thủ, chẳng phải là nắm quyền kiểm soát tuyệt đối rồi sao? Trương Dịch nghe vậy, cười lắc đầu. Hàn Vũ Nặc à Hàn Vũ Nặc, cô vẫn chưa hiểu tôi lắm. Tôi muốn có quyền kiểm soát tuyệt đối, 30% không lọt vào mắt tôi. Ngay cả cô, sau này cũng phải ngoan ngoãn nghe lời tôi. Hắn bá đạo nói. Hàn Vũ Nặc trong lòng run lên, anh muốn hơn 50% cổ phần. Không thể nào, Lý Xuân Minh bọn họ sẽ không bán cổ phần cho anh đâu, cổ phần của tôi thì anh càng đừng hòng. Cổ phần của tập đoàn Vinh Tín là thứ quan trọng nhất của cô. Ha ha, yên tâm đi, cổ phần ít ỏi của cô tôi sẽ để lại cho cô, chỉ có 5% thôi. Đợi đến khi con trai của chồng cũ cô trưởng thành thì 15% đó chẳng phải vẫn phải trả lại cho người ta sao? Còn tôi, có đủ cách để lấy cổ phần về. Nghe lời Trương Dịch nói, trong lòng Hàn Vũ Nặc đột nhiên nảy sinh một ý nghĩ kỳ lạ. Anh đã trở thành cổ đông của tập đoàn Vinh Tín, 32% cổ phần này ít nhất cũng phải tốn của anh hơn 200 tỷ. Anh còn đủ tiền để mua thêm cổ phần khác sao? Cho nên, tôi sẽ tiếp tục đàn áp tập đoàn Vinh Tín. Trương Dịch cười nói, tôi muốn nó không còn giá trị, sau đó bị tập đoàn Thịnh Thế nuốt chửng hoàn toàn. Nhưng cô yên tâm, đợi đến khi nó hoàn toàn trở thành đồ trong tay tôi thì vị trí chủ tịch tôi vẫn sẽ để lại cho cô. Ai bảo bây giờ cô là đồ của tôi chứ? Hắn cười mỉm nói. Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc vừa làm những động tác thân mật nhất, lời nói lại đang bàn luận về cuộc chiến thương trường tàn khốc. Hàn Vũ Nặc bị tham vọng của Trương Dịch làm cho kinh ngạc. Nếu giá trị thị trường của tập đoàn Vinh Tín giảm xuống, tài sản của anh cũng sẽ giảm mạnh. Chỉ 200 tỷ thôi mà, nếu có thể dùng để thâu tóm tập đoàn Vinh Tín thì tuyệt đối là đáng giá. Bây giờ cổ phần trong tay tôi và cô đã vượt quá 50%, mọi thứ của tập đoàn Vinh Tín đều do chúng ta quyết định. Vì vậy, cô phải phối hợp với tôi làm mọi thứ. Đợi đến khi tập đoàn Vinh Tín hoàn toàn bị tôi thâu tóm, tôi sẽ cho cô 20% cổ phần. Đây là 20% cổ phần thực sự thuộc về cô. Trương Dịch nói bên tai Hàn Vũ Nặc như một con quỷ.
Tập đoàn Vinh Tín cũng là một doanh nghiệp lớn, Trương Dịch hiện tại muốn nhanh chóng thâu tóm tập đoàn Vinh Tín là điều không thực tế. Bởi vì cần phải có nguồn vốn khổng lồ, mà hiện tại tiền trong tay Trương Dịch đều dùng để bố trí cho Tao Bao và Mây Tour. Sau khi mua thêm 32% cổ phần của tập đoàn Vinh Tín, tiền mặt trong tay chỉ còn hơn 100 tỷ, không thể nuốt chửng tập đoàn Vinh Tín một hơi được. Vì vậy, hắn cần 20% cổ phần mà Hàn Vũ Nặc nắm giữ, cùng hắn đánh sập tập đoàn Vinh Tín. Đợi đến thời cơ thích hợp, hắn sẽ ra tay thâu tóm hoàn toàn tập đoàn Vinh Tín, biến nó thành công ty con của tập đoàn Thịnh Thế. Đến lúc đó, chuỗi ngành nghề kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế có thể sáp nhập với tập đoàn Vinh Tín. Còn tập đoàn Thịnh Thế bên này sẽ chuyên cung cấp mảng thương mại điện tử. Hàn Vũ Nặc nhận ra tham vọng của Trương Dịch. Nhưng lúc này cô ta đã trải qua sự tuyệt vọng sâu sắc nhất, tâm lý đã sớm thay đổi. Đúng vậy, cổ phần thực sự cô ta nắm giữ chỉ có 5%. Đợi đến khi con trai của chồng cũ trưởng thành chắc chắn sẽ lấy lại phần thuộc về mình. Vì vậy, Trương Dịch là chỗ dựa duy nhất của cô ta. Nghĩ đến lúc đó, mình có thể nắm giữ 20% cổ phần của tập đoàn, đồng thời vẫn có thể giữ chức chủ tịch, cô ta vô cùng phấn khích. Trương Dịch, anh nói thật chứ? Cô mắt long lanh như tơ, vẻ mặt đáng thương ngước nhìn Trương Dịch. Đôi mắt đáng thương như chú mèo lạc lối này, không người đàn ông nào có thể kiềm chế được. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, trực tiếp bế ngang cô ta lên, đặt lên chiếc bàn làm việc khổng lồ. Bây giờ em đã là phụ nữ của anh rồi, anh còn cần phải lừa em sao? Hàn Vũ Nặc cuối cùng cũng buông bỏ phòng bị với Trương Dịch, toàn tâm toàn ý tận hưởng niềm vui giữa hai người. Cô ta đã mệt mỏi rồi, không muốn một mình gánh vác nhiều như vậy nữa. Hơn nữa với thực lực của Trương Dịch, cho dù cô ta không phối hợp, việc hắn thâu tóm tập đoàn Vinh Tín chỉ là sớm hay muộn. Chi bằng nhân lúc này theo hắn. Ngay khi quần áo đã cởi gần hết, điện thoại của Hàn Vũ Nặc lại rất không đúng lúc reo lên. Trương Dịch cau mày, em yêu, lúc quan trọng như vậy sao em không tắt máy đi? Hàn Vũ Nặc vội vàng nói, không sao đâu, chúng ta tiếp tục đi. Nhưng tiếp tục cũng không được, vì điện thoại liên tục reo, rõ ràng là không gọi thông thì không chịu dừng. Hàn Vũ Nặc vẻ mặt áy náy nói, em đi xem một chút. Trương Dịch gật đầu đồng ý, cô ta vội vàng trèo xuống khỏi bàn, chỉ mặc một bộ đồ lót đi lấy điện thoại. Trương Dịch từ phía sau ngắm nhìn thân hình không một chút mỡ thừa của cô ta, chỉ cần nhìn như vậy, cũng là một loại hưởng thụ cái đẹp. Hai người phụ nữ có địa vị quyền thế nhất giới thương mại Thiên Hải, giờ đây đều đã bị hắn thu phục. Nghĩ đến thành tựu này, hắn cảm thấy rất vui. Nhìn thấy điện thoại, cơ thể Hàn Vũ Nặc dường như có chút cứng đờ, vội vàng cúp điện thoại. Trương Dịch thấy cảnh này, tò mò hỏi, sao vậy, ai gọi điện đến? Hàn Vũ Nặc vuốt tóc, ngượng ngùng nói, không có gì, em trai em. Vừa dứt lời, điện thoại lại không cam lòng reo lên, rất ồn ào. Hàn Vũ Nặc nghiến răng muốn tắt điện thoại nhưng lúc này, Trương Dịch lại thấy hứng thú. Hàn Xuân Lôi, thú vị. Hàn Xuân Lôi kia luôn tìm đường chết, bị hắn đánh 2 trận, suýt chút nữa thì không làm được đàn ông. Sau đó Hàn Vũ Nặc vì ra mặt cho hắn, đấu chết đấu sống với Trương Dịch, kết quả suýt mất hết mọi thứ. Nghe máy đi, để anh nghe xem hắn muốn nói gì. Trương Dịch nói với Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc cắn môi, vẻ mặt bất lực, nhưng thấy ánh mắt kiên định của Trương Dịch, đành phải nghe điện thoại, đồng thời bật loa ngoài. Điện thoại vừa kết nối, bên kia đã truyền đến giọng nói không kiên nhẫn của Hàn Xuân Lôi. Chị, sao chị lại cúp điện thoại của em? Đang bận gì vậy? Hàn Vũ Nặc cẩn thận liếc nhìn Trương Dịch, nói, vừa rồi em đang họp. Tiểu Lôi, chị hơi bận, không có chuyện gì thì chúng ta nói chuyện sau nhé. Đừng vội chứ chị, dù sao tập đoàn Vinh Tín cũng do chị quyết định, cứ để họ đợi đi. Giọng Hàn Xuân Lôi có chút nóng này, chuyện em nói với chị lần trước chị xử lý thế nào rồi? Trương Dịch thằng nhóc này nhất định phải trừng trị thật nặng, nếu không, em, ồ. Nói đến đây, Hàn Xuân Lôi lại nức nở khóc. Trên mặt Hàn Vũ Nặc đã có chút lo lắng, quả nhiên, lại là vì chuyện của Trương Dịch mà gọi điện đến. Vẻ mặt Trương Dịch thích thú, không cần nghĩ cũng biết, Hàn Xuân Lôi loại công tử bột được chiều chuộng này sau khi bị đánh, nhất định sẽ tìm mọi cách trả thù hắn. Cái đó, Tiểu Lôi chuyện này thực ra chúng ta cũng có lỗi đúng không? Hơn nữa Trương Dịch tiên sinh người này thực ra cũng khá tốt, hay là chúng ta cứ bỏ qua đi? Cái gì? Bỏ qua? Hàn Vũ Nặc, chị còn là chị ruột em không? Sao có thể nói ra lời như vậy? Hàn Xuân Lôi tức giận. Hắn ta khiến em bây giờ ngay cả đàn ông cũng không làm được. Ô, chị không biết đâu, tối qua em gọi mấy cô gái đến, muốn thử xem mình đã hồi phục thế nào rồi. Nhưng mà, em trai em lại không ngóc đầu lên được. Chị ơi, em phế rồi. Hàn Vũ Nặc nghe vậy che miệng lại, sao lại thế được? Bác sĩ không nói là không ảnh hưởng đến khả năng sinh sản bình thường của em sao? Là vấn đề tâm lý, cứ nghĩ đến tổn thương mà Trương Dịch gây ra cho
em lại không ngóc đầu lên được. Cho nên chị ơi, chị mau nghĩ cách giúp em giết chết tên đó đi. Chị không vì mình thì cũng phải vì nhà họ Hàn chúng ta mà nghĩ. Nếu em không được nữa, nhà họ Hàn sẽ tuyệt hậu mất. Hàn Vũ Nặc vô cùng lo lắng, tim đập thình thịch nhìn Trương Dịch. Hàn Xuân Lôi nói muốn giết chết Trương Dịch, còn bị Trương Dịch nghe thấy. Với tính cách của hắn sao có thể dễ dàng bỏ qua. Hàn Vũ Nặc đã dùng thân thể để nếm trải hậu quả của việc chọc giận hắn, bây giờ thì sắp biến thành hình dạng của hắn rồi. Nếu Trương Dịch nổi giận, phế luôn Hàn Xuân Lôi thì phải làm sao? Không đợi Hàn Vũ Nặc trả lời, Trương Dịch đã cười đi tới, cầm lấy điện thoại từ tay cô ta. Hàn Xuân Lôi à, bây giờ không làm được chuyện ấy rồi à, thật đáng tiếc quá. Tôi rất xin lỗi, thế này nhé, lát nữa tôi sẽ mua ít đồ bổ như đông trùng hạ thảo gì đó đến thăm cậu, bồi bổ cho cậu thật tốt. Giọng nói của Trương Dịch truyền qua điện thoại, bên kia im lặng vài giây, sau đó truyền đến giọng nói điên cuồng của Hàn Xuân Lôi. Trương Dịch, đồ khốn nạn, tao sẽ giết mày. Chị nghe thấy không? Mau giúp em giết hắn ta. Bốp, Trương Dịch cút điện thoại, vẻ mặt thích thú nhìn Hàn Vũ Nặc. Còn Hàn Vũ Nặc thì vẻ mặt ngượng ngùng, không dám nhìn thẳng vào mặt Trương Dịch. Hắn vẫn chỉ là một đứa trẻ, Trương Dịch, anh đừng chấp nhặt với hắn. Nếu anh có bất mãn gì với hắn thì cứ để chị gái này chịu thay. Cô ta cầu xin nói. Trương Dịch lại cười, đưa tay ôm cô ta, người chỉ mặc mỗi nội y vào lòng. Này, em nói gì vậy, từ nay về sau em là người của anh rồi. Em trai em cũng chính là em trai anh rể và em vợ có chút hiểu lầm thì có là chuyện gì chứ. Thế này nhé, bệnh tâm lý của hắn không phải là anh sao? Vậy thì được, anh đi mua chút đồ, chúng ta đến bệnh viện thăm hắn. Hàn Vũ Nặc nghe Trương Dịch nói vậy, ngẩng đầu lên không tin hỏi, anh nói thật sao? Anh thực sự sẽ không chấp nhặt với hắn. Trương Dịch giơ tay phải lên, anh thề, chỉ cần hắn không tự tìm đường chết, anh tuyệt đối sẽ không động đến hắn một ngón tay, chỉ đơn giản là đến thăm hỏi thôi. Hàn Vũ Nặc thở phào nhẹ nhõm, mặt đỏ bừng nói, vâng, vậy thì tốt. Lần sau chúng ta cùng đi nhé. Nào, vừa nãy chưa làm xong, chúng ta tiếp tục. Trương Dịch lại lắc đầu, đưa tay chặn đôi môi anh đào của cô ta, trên mặt nở nụ cười thích thú. Bị cắt ngang đột ngột, có chút mất hứng. Thế này nhé, chúng ta đổi chỗ khác. Hàn Vũ Nặc vẻ mặt khó hiểu, sau đó bị Trương Dịch dẫn đi, rời khỏi tập đoàn Vinh Tín. Trung tâm phục hồi chức năng. Hàn Xuân Lôi nghe thấy giọng nói của Trương Dịch từ đầu dây bên kia điện thoại của Hàn Vũ Nặc, tức giận vô cùng. Hắn ta hận chết cái tên cướp mất một bên trứng của hắn ta, hận không thể lăng trì hắn để giải mối hận trong lòng. Khốn nạn, chết tiệt, tên này sao lại ở bên cạnh chị gái mình? Hàn Xuân Lôi suy nghĩ một lúc, rồi bừng tỉnh, mình hiểu rồi. Nhất định là chị đi tìm hắn tính sổ nên hắn mới cúi đầu nhận lỗi. Ha ha ha. Hắn ta nghiến răng, vẻ mặt hả hê, Trương Dịch, tao chờ mày đến đây quỳ xuống nhận lỗi với tao. Đến lúc đó, tao nhất định sẽ đập nát thứ bên dưới của mày, khiến mày không dùng được nữa, để mày nếm thử cảm giác của tao. Lúc này, một cô y tá mặc đồng phục màu hồng, dáng vẻ quyến rũ, mở cửa bước vào. Công tử Hàn, chị gái anh đến thăm anh rồi. Cô y tá nháy mắt đưa tình với Hàn Xuân Lôi, vẻ quyến rũ khiến người ta không thể kiềm chế. Hàn Xuân Lôi nhìn đến nỗi khô cả miệng, hắn ta là công tử lớn của nhà họ Hàn, em trai ruột của chủ tịch tập đoàn Vinh Tín Hàn Vũ Nặc, ở trung tâm phục hồi chức năng, hắn ta được hưởng đãi ngộ cấp bậc đế vương. Cô y tá quyến rũ trước mặt này chính là người đẹp nhất, dáng người đẹp nhất của cả bệnh viện, là món quà mà viện trưởng tặng để lấy lòng hắn ta. Thật đáng tiếc, Hàn đại công tử có tâm mà không có sức, dạo này đối mặt với mỹ nhân, em trai không ngóc đầu lên được, khiến trong lòng hắn ta hận không nguôi. Hàn đại công tử nghe nói chị gái đến, trong lòng khẽ động. Chị tôi có đến một mình không? Cô y tá nghe thấy câu này, trong mắt đột nhiên lóe lên vẻ si mê. Không chỉ vậy, bên cạnh còn có một anh đẹp trai lắm. Hàn Xuân Lôi sắc mặt u ám, đẹp trai, có đẹp trai bằng tôi không? Cô y tá nghe vậy, vội cười nói, không, đương nhiên là không đẹp trai bằng anh rồi. Hàn công tử chính là Mỹ Nam số 1 thành phố Thiên Hải chúng ta mà. Hàn Xuân Lôi hừ lạnh một tiếng, cho họ vào đi. Đợi cô y tá rời đi, hắn ta hung hăng trừng mắt nhìn cặp mông cong vút kia. Đáng lẽ hắn ta phải tung hoành trên chiến trường đó, chỉ tiếc là sĩ khí không cao, chỉ có thể treo biển miễn chiến. Đẹp trai, chắc chắn là tên Trương Dịch đó đến rồi, xem lúc đó tôi làm nhục hắn thế nào. Hàn Xuân Lôi nằm trên giường bệnh đắc ý nghĩ. Vài phút sau, cửa phòng bệnh mở ra. Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc cười bước vào. Ồ, cơ thể hồi phục thế nào rồi, em vợ? Trương Dịch cười hỏi. Hắn giơ hai túi đồ trên tay lên, nhìn này, anh mua cho em nhiều đồ tốt thế này, có lộc nhung, nhung lửa, nhung chó, nhung bò.
Đông y chú trọng lấy hình bổ hình, ăn những thứ này biết đâu cái đó của em lại mọc ra. Hàn Xuân Lôi thấy Trương Dịch thì tức nổ cả người. Đây là thái độ xin lỗi nên có sao? Rõ ràng là đến gây sự mà. Trương Dịch, mày còn dám đến đây, có phải muốn tìm chết không? Hàn Xuân Lôi vùng vẫy muốn nhảy xuống giường, đáng tiếc là hôm đó bị đánh xong, hai chân vẫn còn chưa được nhanh nhẹn, còn được bó bột, vừa cử động, cả người ngã xuống đất. Hàn Vũ Nặc vội vàng chạy đến đỡ hắn ta dậy, vừa đau lòng vừa ngượng ngùng hỏi, Tiểu Lôi, em không sao chứ? Hàn Xuân Lôi nhìn biểu cảm của chị gái mình, lúc này mới cảm thấy có vẻ không ổn. Đã nói là gọi Trương Dịch đến đây quỳ xuống tạ tội mà. Sao bây giờ nhìn hai người kia, ngược lại là Trương Dịch một mặt không sợ hãi, còn Hàn Vũ Nặc thì mặt đầy vẻ lo lắng, có vẻ rất sợ hãi. Chị, chuyện gì xảy ra vậy? Em bảo chị giúp em dạy dỗ hắn, chị làm thế nào vậy? Hàn Xuân Lôi tức giận gào lên. Hàn Vũ Nặc vẻ mặt bất lực, cái đó, Tiểu Lôi à, Trương Tổng bây giờ là cổ đông lớn của tập đoàn chúng ta. Còn giúp chị ngồi vững vị trí chủ tịch, anh ấy là ân nhân của chị, chuyện đã qua thì hãy để nó qua đi. Trong đầu Hàn Xuân Lôi như có một tiếng sấm nổ, khiến cả người hắn ta choáng váng. Chị nói gì cơ? Chẳng lẽ vết thương em chịu ở đây cứ thế mà bỏ qua sao? Hắn ta nhìn giữa hai chân mình, vừa bi thương vừa phẫn nộ. Không được, hắn nhất định phải chết, hắn không chết thì em không sống. Hàn Xuân Lôi kích động hét lớn, cả người lăn lộn trên giường. Hàn Vũ Nặc nhìn mà trong lòng rất bất lực, em trai mình từ nhỏ đã được cưng chiều, chưa từng có thứ gì mà nó không có được. Cho nên chỉ cần chịu một chút đả kích, con người nó sẽ trở nên rất điên cuồng. Nhưng cô ta có thể làm gì đây? Chỉ có thể cố gắng an ủi nó. Tiểu Lôi, chuyện này chúng ta đừng nghĩ nữa được không? Em không thích phụ nữ sao? Chị sẽ giúp em tìm, phụ nữ như thế nào cũng có thể tìm được. Với thực lực của nhà mình, sẽ có người không chê em thiếu thứ đó. Được, em muốn ba ba. Hàn Xuân Lôi trừng mắt nhìn Trương Dịch, vẻ mặt không phục nói, ba ba. Hàn Vũ Nặc nghe vậy suy nghĩ một chút, sau đó sắc mặt đại biến. Ba ba không phải là phụ nữ của Trương Dịch sao? Hắn ta trước mặt Trương Dịch nói muốn ba ba, chẳng phải là cố ý muốn chọc giận Trương Dịch sao? Trương Dịch nghe thấy lời của Hàn Xuân Lôi, chậm rãi nheo mắt lại, đã tức giận rồi. Muốn phụ nữ, được, nhưng tiền đề là mày phải có đủ thực lực. Chỉ cần mày đủ mạnh, phụ nữ như thế nào mày cũng có thể có được, kể cả phụ nữ như chị mày, cũng vậy. Hắn ta nói xong liền đi tới, nắm lấy cánh tay mảnh khảnh của Hàn Vũ Nặc, kéo cô ta vào lòng mình. Trương Dịch bá đạo trực tiếp kéo Hàn Vũ Nặc vào lòng mình, sau đó nhìn Hàn Xuân Lôi với vẻ mặt bí ẩn, trong mắt đầy biểu cảm. Tiếp theo là thời khắc chứng kiến phép màu. Hàn Xuân Lôi có chút ngơ ngác, đây là tình huống gì? Chị gái mình chính là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Ở Thiên Hải, chị ấy muốn gió được gió, muốn mưa được mưa, ngay cả những nhân vật lớn trong chính quyền cũng phải nể mặt, những nhân vật trong giới giang hồ nghe đến tên chị ấy cũng phải tươi cười. Nhưng mà, người chị gái vô cùng vĩ đại trong lòng mình, tại sao lại bị Trương Dịch xách đi như xách một con gà con? Nhìn lại biểu cảm trên mặt Hàn Vũ Nặc, có vẻ e thẹn và xấu hổ. Ôi, vừa rồi lúc em gọi điện, chúng tôi đang bận ân ái. Không phải vừa nghe thấy em không vui, chúng tôi liền vội vàng đến xem em sao. Trương Dịch đưa tay, rất tự nhiên luồn vào trong chiếc áo sơ mi trắng của Hàn Vũ Nặc. Bây giờ thấy em không sao rồi, chúng tôi cũng yên tâm rồi. Vũ Nặc, trung tâm phục hồi này có môi trường khá tốt đấy. Anh còn chưa thử ở đây bao giờ, hôm nay không bằng ngày khác, chúng ta vào đi. Bên cạnh còn có một phòng chăm sóc, Trương Dịch dùng ánh mắt ra hiệu. Hàn Vũ Nặc tỏ vẻ e thẹn, sau đó liếc nhìn em trai mình, cái này không ổn lắm đâu. Trương Dịch, đừng ở đây được không? Nhưng anh muốn ở đây. Trương Dịch nói rất bá đạo, sau đó dùng tay bóp cằm cô. Sao nào, em muốn nói không với anh sao? Không, em nghe anh là được. Hàn Vũ Nặc không dám trái ý Trương Dịch, chỉ có thể lựa chọn phục tùng. Cô nhìn về phía Hàn Xuân Lôi, Tiểu Lôi à, em ra ngoài một lát nhé. Đôi mắt của Hàn Xuân Lôi như muốn lồi ra ngoài, ngay trước mặt mình, người chị gái quyền lực vô song, vậy mà lại bị người mà mình căm ghét nhất đùa giỡn một cách vô tình. Đáng hận nhất là, hai người họ còn muốn làm chuyện đó ngay bên cạnh mình. Hắn ta nhìn đôi chân của mình, căn bản không tiện di chuyển. Hay là em bịt tai lại không nghe cũng được, Hàn Vũ Nặc bất lực nói. Trương Dịch dùng sức xoa bóp, nhìn Hàn Xuân Lôi nhàn nhạt nói, thật ra anh không ngại để em xem trực tiếp đâu. Nhưng chị em dù sao cũng là chủ tịch, như vậy không tốt. Ồ, biết đâu như vậy có thể kích thích em, giúp tình trạng bệnh của em chuyển biến tốt hơn. Hàn Xuân Lôi ngây người tại chỗ, cả người phải chịu cú sốc lớn nhất trong đời, não bộ như ngừng hoạt động. Sau đó Trương Dịch liền kéo Hàn Vũ Nặc sang phòng bên cạnh. Đây là một trận chiến dài.
Hiệu quả cách âm của căn phòng chỉ ở mức bình thường, hơn nữa bên kia Trương Dịch cố ý làm rất to tiếng, cho nên Hàn Xuân Lôi ở đây nghe rõ mồn một. Sau đó hắn ta như phát điên muốn chạy trốn, chỉ tiếc là cánh cửa đã bị Trương Dịch khóa lại. Vì vậy, hắn ta chỉ có thể bịt tai, dựa vào tường co ro một cục, chịu đựng sự giày vò kéo dài hơn nửa tiếng đồng hồ. Nửa tiếng sau, Trương Dịch mặc quần áo, vẻ mặt thỏa mãn đi ra, Hàn Vũ Nặc hai chân mềm nhũn, được anh dìu cũng mặt đỏ ửng đi ra. Nhìn thấy Hàn Xuân Lôi ở góc tường, Hàn Vũ Nặc có chút e thẹn, lại có chút xấu hổ. Làm chuyện đó ở phòng bên cạnh trước mặt em trai mình, mặc dù có chút khiến cô ta không tiện nhưng không ngờ rằng lại tăng thêm một loại kích thích khác thường, ngược lại khiến cô ta càng thêm vui vẻ. Cái đó, Tiểu Lôi, em không sao chứ? Em là người trưởng thành rồi, chuyện này hẳn là có thể chịu đựng được. Hàn Vũ Nặc an ủi. Hàn Xuân Lôi vô lực ngẩng đầu, đôi mắt đã có chút mất tiêu cự, giống như một con gà chống bại trận. Trương Dịch nhìn hắn ta, cười nhẹ, đi tới nói với hắn ta, thế nào, anh không lừa em chứ? Chỉ cần em đủ mạnh, em có thể có được bất kỳ người phụ nữ nào. Thế giới quan trong lòng Hàn Xuân Lôi đã hoàn toàn sụp đổ. Người chị gái mà hắn ta ngưỡng mộ, sùng bái, dựa dẫm nhất, vậy mà lại bị Trương Dịch thuần phục thành một món đồ chơi nghe lời, hắn ta thậm chí không biết phải đối mặt với cảnh tượng này như thế nào. Chỉ là khi hắn ta ngẩng đầu nhìn thấy Trương Dịch, sự căm ghét và hận thù ban đầu đột nhiên biến thành sự sùng bái và kính sợ. Con người có thể ghen tị, đố kỵ, căm ghét những người mạnh hơn họ nhưng lại mạnh trong tầm tay. Nhưng đối với những người ngoài tầm hiểu biết của họ, cả đời không thể sánh bằng thì mọi cảm xúc đều sẽ biến thành sự kính sợ hoặc sùng bái. Tình cảm của Hàn Xuân Lôi đối với Trương Dịch, từ căm ghét đến khi biết được khoảng cách giữa mình và Trương Dịch là không thể tưởng tượng nổi, đã biến thành sự sùng bái méo mó. Hắn ta cũng muốn giống như Trương Dịch, có thể chế ngự những người phụ nữ cao không thể với tới. Anh, em phục rồi, sau này xin anh cho em đi theo anh. Hàn Xuân Lôi khóc lóc quỳ xuống trước mặt Trương Dịch, nước mắt nước mũi giàn giụa. Trong những giọt nước mắt này có nỗi buồn và tuyệt vọng vì những chuyện xảy ra hôm nay, cũng có sự phấn khích khi mở ra cánh cửa thế giới mới. Đủ loại cảm xúc khó nói thành lời, vô cùng phức tạp. Trương Dịch nhìn Hàn Xuân Lôi quỳ trước mặt mình, mỉm cười gật đầu. Con người cả đời này, không trải qua chuyện lớn thì không thể thực sự trưởng thành được. Tiểu đệ này của anh nhận rồi, sau này đi theo anh. Hàn Vũ Nặc nhìn thấy cảnh tượng như vậy, trong mắt tràn đầy sự an ủi, cũng thở phào nhẹ nhõm. Trước đây bị kẹp giữa hai người, cô ta vô cùng đau khổ. Bây giờ Hàn Xuân Lôi đã khuất phục trước Trương Dịch, cô ta không còn phải lo lắng về chuyện này nữa. Giải quyết xong chuyện của Hàn Vũ Nặc, vấn đề nguồn hàng của Thịnh Thế Tử Nghiệp cũng nhanh chóng được giải quyết. Tập đoàn Vinh Tín trực tiếp phân bổ 50% nguồn hàng cho Thịnh Thế Tử Nghiệp, giải quyết vấn đề của Thịnh Thế Tử Nghiệp. Lục Đạt Khai nghe tin tập đoàn Vinh Tín đồng ý phân bổ rượu, cả người suýt nữa phát điên vì vui mừng, nghe nói còn nhảy disco của người già ngay trong văn phòng. 50%, tập đoàn Vinh Tín lại đồng ý cho chúng ta một nửa nguồn hàng. Ha ha ha, lần này không còn lo lắng về vấn đề rượu nữa rồi. Hơn nữa rượu vang châu Âu bán chạy hơn rượu vang Úc, Thịnh Thế Tử Nghiệp này coi như là mất đông bổ tây. Tổng giám đốc Trương Dịch, anh đúng là một người đàn ông có thể tạo ra kỳ tích. Lục Đạt Khai cảm thán nói. Đối với người đàn ông chỉ mới ngoài 20 tuổi nhưng lại sở hữu trí tuệ và năng lực không thể tưởng tượng nổi, ông ta hoàn toàn phục sát đất. Còn bên phía tập đoàn Vinh Tín, ban đầu thấy Trương Dịch nắm giữ 32% cổ phần, tưởng rằng có thể nhân cơ hội này hưởng lợi từ thương mại điện tử. Nhưng khi họ liên lạc với Dương Kỳ thì Dương Kỳ trả lời rằng tập đoàn không có ý định thay đổi chiến lược. Vì vậy, tập đoàn Vinh Tín, hiện tại chúng tôi không hợp tác. Hành động này khiến Lý Xuân Minh và những người khác đều ngơ ngác, còn tưởng là mình nghe nhầm. Anh không nói sai chứ? Tổng giám đốc Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế các anh nắm giữ 32% cổ phần của tập đoàn Vinh Tín chúng tôi, là cổ đông lớn nhất. Làm như vậy chẳng phải là để anh ấy chịu thiệt sao? Dương Kỳ nghe vậy cười nói, tôi cũng chỉ là một nhân viên làm thuê, cấp trên không ra lệnh thì tôi không thể thay đổi được. Lý Xuân Minh và Quách Hưng cùng những người khác bị hành động của Trương Dịch làm cho choáng váng, thực sự không hiểu tại sao anh lại không chịu kiếm tiền. Họ không hiểu, Trương Dịch không phải là không chịu kiếm tiền, mà là anh biết rằng nếu để tập đoàn Vinh Tín nắm giữ được đường dây của Bảo Bồn và Bảo Mỹ Thực thì giá trị của nó sẽ tăng lên gấp nhiều lần. Chia sẻ với người khác anh không hứng thú, anh muốn độc chiếm quyền lực. Vì vậy, anh thà chịu thiệt trước rồi tranh vốn với các cổ đông khác của tập đoàn Vinh Tín. Đợi đến khi họ không chịu nổi nữa, anh sẽ thôn tính tập đoàn Vinh Tín. Lý Xuân Minh và Quách Hưng không phục, đi tìm Hàn Vũ Nặc để đòi nói chuyện phải trái. Nhưng Hàn Vũ Nặc nắm giữ 52% cổ phần, căn bản không thèm nhìn mặt họ, lạnh lùng nói với họ rằng đây là quyết định chung của hai cổ đông lớn. Nếu có ý kiến thì hãy nhịn đi. Lý Xuân Minh và Quách Hưng hoàn toàn bất lực,
Cách làm của Trương Dịch và Hàn Vũ Nặc rõ ràng là muốn ép chết những cổ đông nhỏ khác. Cổ phần của hai người chiếm hơn một nửa, vì vậy, lúc này Hàn Vũ Nặc có thể một tay che trời trong tập đoàn Vinh Tín, thậm chí còn phớt lờ ý kiến của các cổ đông khác. Mặc dù Lý Xuân Minh và Quách Hưng cùng các cổ đông nhỏ khác không cam lòng nhưng cũng không có cách nào, chỉ có thể trơ mắt nhìn giá cổ phiếu của tập đoàn Vinh Tín ngày một giảm xuống. Nói về chuyện khác, Trương Dịch nắm giữ 32% cổ phần của tập đoàn Vinh Tín, lại nắm chắc Hàn Vũ Nặc trong tay, coi như đã khóa chặt tập đoàn Vinh Tín. Vì vậy, anh lại bắt đầu làm ông chủ bù nhìn. Câu cá cần phải kiên nhẫn, không thể thả mồi xuống là kéo cần lên được. Việc thôn tính tập đoàn Vinh Tín cứ từ từ, anh cũng không vội. Theo tốc độ này, nhiều nhất là 1 năm rưỡi, giá trị thị trường của tập đoàn Vinh Tín sẽ giảm thêm 1 hoặc 200 tỷ. Các cổ đông khác sẽ không thể ngồi yên được. Trong những ngày này, thú vui chính của anh là huấn luyện những người hầu gái dưới trướng. Nono và Y được thăng chức làm quản gia, 48 người hầu gái khác đều xuất thân từ lớp đào tạo hầu gái chuyên nghiệp, khả năng thích ứng rất mạnh. Đối với những yêu cầu mà Trương Dịch đưa ra, không thể nói là xuất sắc, mà có thể nói là hoàn thành một cách hoàn hảo. Sau đó Trương Dịch hỏi họ, mới biết khi đào tạo hầu gái, giáo viên đã nói với họ. Nhiều đại gia giàu có đều là những kẻ biến thái giả, luôn thích chơi một số trò chơi khó. Là những người hầu gái chuyên nghiệp, họ đã được đào tạo không ít về phương diện này. Nếu chủ nhân thích, đánh roi, nhỏ nến, ngựa gỗ, trói buộc, người ta đều có thể chấp nhận được. Người hầu gái JK đến từ đất nước Đại Hòa ở phía đông nói với Trương Dịch một cách đầy quyến rũ. Chỉ cần chủ nhân có thể vui vẻ, VK sẵn sàng trả giá mọi thứ để làm hài lòng ngài. Cô cung kính quỳ trên mặt đất nói. Trương Dịch không nhịn được vỗ tay khen ngợi, quả nhiên là hòa thượng ngoại quốc tụng kinh hay, nhìn người ta kìa, mới gọi là chuyên nghiệp. Những người hầu gái khác nghe xong lời này, lập tức ghen tị, chạy đến ôm lấy cánh tay và đùi của Trương Dịch. Chủ nhân thiên vị quá, Tiểu Nhã rõ ràng cũng có thể làm những điều này cho chủ nhân mà. Chủ nhân, Tiểu Du từ nhỏ đã tập thể dục nhịp điệu rồi. Cơ thể của em có thể trở nên giống như cao su, chủ nhân có muốn thử không? Ánh mắt của Trương Dịch lập tức sáng lên, nhìn về phía người hầu gái tên Tiểu Du. Cô ta tóc dài thướt tha, khuôn mặt trắng trẻo như trẻ con, thân hình cũng rất đẹp, trước sau đều nở nang. Nàng chính là người sở hữu năng lực trái cây cao su trong truyền thuyết sao? Tại hạ là người sở hữu năng lực trái cây chọc chọc, đặc biệt đến đây để xin chỉ giáo. Nói xong, Trương Dịch hì hì cười một tiếng, vui vẻ chơi đùa với những người hầu gái. Đang vui vẻ, Tô Minh Ngọc gọi điện từ trụ sở chính. Này, Trương Dịch. Trương Dịch giơ một tay lên cầm điện thoại. Này, A Ngọc. Vẫn đang bận làm việc à? Gần đây có nhớ anh không? Giọng nói của Tô Minh Ngọc mang theo chút áy náy. Nhớ, tất nhiên là nhớ anh rồi. Xin lỗi nhé, Trương Dịch. Gần đây tập đoàn có quá nhiều việc, em khá bận, không có thời gian ở bên anh. Trương Dịch thở dài. Không sao đâu, A Ngọc, anh không trách em, dù sao em cũng là một người phụ nữ của sự nghiệp. Công việc quan trọng với em thế nào, anh có thể hiểu được. Đừng thấy áy náy, đã chọn yêu em thì anh sẽ yêu tất cả mọi thứ của em. Tô Minh Ngọc cảm động trước lời nói của Trương Dịch. Nhưng cô ta cũng không ngốc, Trương Dịch trẻ tuổi đẹp trai như vậy, lại sung sức. Bản thân cô ta bận rộn công việc không thể ở bên anh ta, chắc hẳn anh ta cũng sẽ có cách giải tỏa riêng. Ví dụ như, gần đây nghe nói anh ta lại có thêm mấy chục người hầu gái gì đó. Thôi, mặc kệ anh ta đi, cũng coi như là sự chuộc tội của tôi. Bản thân độc chiếm anh ta đã là một sự xa xỉ. Nhưng tôi phải trở thành người duy nhất trong lòng anh ta, không ai có thể thay thế vị trí của tôi. Tô Minh Ngọc nghĩ như vậy. Đúng rồi, hôm nay có một tin rất quan trọng muốn nói với anh. Sắp đến Tết Trung Thu rồi, vào thời điểm này hàng năm, chính quyền thành phố sẽ tổ chức một hội chợ Trung Thu. Mời các doanh nghiệp lớn của thành phố Thiên Hải tham gia. Tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta là đầu tàu của thành phố Thiên Hải, nhất định phải tham gia. Trương Dịch nghe vậy thì hơi nhíu mày, hội chợ. Em đại diện anh đi không được sao, anh không hứng thú với cái này lắm. Hội chợ chẳng qua chỉ là một đám ông già tụ tập, cầm ly rượu khoe khoang với nhau. Có thời gian đó, anh thà đến làm liên hoa, tìm mấy cô em gái chơi còn hơn. Tô Minh Ngọc lắc đầu. Không được đâu, đây là do ông Ngụy Chí Quốc, quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải chúng ta tổ chức. Nếu anh không đi, sẽ bị coi là không nể mặt ông ấy. Trương Dịch nghe đến cái tên này thì trong lòng có chút bất lực. Cha vợ à? Vậy thì nhất định phải nể mặt. Chuyện của anh và ba, bây giờ Ngụy Chí Quốc không thể biết được. Nhưng có câu nói hay, giấy không gói được lửa, sớm muộn gì ông ấy cũng sẽ phát hiện ra. Vì vậy, anh cần phải phòng ngừa trước, để lại cho ông ấy một ấn tượng tốt. Do đó, lần hội chợ Trung Thu này, anh không thể không đi. Được rồi, hội chợ tổ chức vào ngày nào? Ngày 20 tháng 9.
Anh biết rồi, đến lúc đó chúng ta cùng đi. Kết thúc cuộc gọi với Tô Minh Ngọc, Trương Dịch liền ra lệnh cho Nono liên hệ với nhà thiết kế người Ý. Thiết kế cho anh và A Ngọc vài bộ quần áo, yêu cầu cụ thể, để họ tự xem mà làm đi. Phải phù hợp với lễ hội nhưng cũng phải trang trọng, tôn dáng. Không được làm hỏng vẻ đẹp trai tuyệt thế của anh. Nono cười khúc khích, biết rồi, chủ nhân. Trang phục của Trương Dịch, mỗi quý sẽ thay đổi hàng chục bộ. Thỉnh thoảng anh nảy ra ý tưởng, sẽ trực tiếp đưa ra. Họ có sự hợp tác lâu dài và ổn định với các studio của một số nhà thiết kế hàng đầu châu Âu, mỗi năm chỉ riêng tiền trang phục đã không dưới 50 triệu. Cần những chất liệu hàng đầu, những nhà thiết kế hàng đầu và những bộ trang phục tốt nhất. Thời gian trôi qua không nhanh không chậm, ngày hội chợ Trung thu đã đến trong nháy mắt. Trương Dịch ngồi trên xe Rolls Royce đến tòa nhà trụ sở chính của tập đoàn Thịnh Thế. Hắn mặc một bộ vest thủ công màu đen lịch lãm, trên đó có thêu vài bông hoa cúc nhỏ màu vàng ở cổ tay áo và cổ áo. Ngắm hoa cúc vào dịp Trung thu cũng là một thú vui tao nhã của các nhà văn và học giả thời xưa. Chưa đầy 5 phút sau, Tô Minh Ngọc mặc một chiếc váy dạ hội màu trắng ngà sang trọng, mái tóc dài đen buông xõa trên vai bước tới. Mắt Trương Dịch sáng lên, chiếc váy dài giống như trang phục đăng quang của Hoàng hậu Pháp, màu trắng ngà được trang trí bằng màu vàng nhạt, vừa than tao vừa trang nhã nhưng không kém phần quý phái. Kết hợp với khuôn mặt hơi lạnh lùng nhưng rất sang trọng của Tô Minh Ngọc, cùng thân hình 9 đầu 10 thân hoàn hảo, chắc chắn sẽ khiến mọi người đàn ông nhìn thấy lần đầu tiên đều đắm chìm trong đó, còn tưởng là tiên nữ 9 tầng trời hạ phàm. Tuy nhiên, vì khí chất lạnh lùng kiêu ngạo trên người Tô Minh Ngọc nên hầu hết những người đàn ông đều cảm thấy tự ti sâu sắc. Bản thân họ rất rõ ràng là không xứng với một mỹ nhân cao quý như vậy. Tất nhiên, Trương Dịch là ngoại lệ. Hắn cười bước xuống xe, nắm lấy bàn tay thon thả của Tô Minh Ngọc, hôn lên đó một cái. A Ngọc, hôm nay em đẹp quá, thậm chí khiến anh nghi ngờ, có phải Hằng Nga đã lén hạ phàm không? Trương Dịch trêu chọc. Nếu người khác nói những lời xến xúa như vậy, Tô Minh Ngọc chỉ cảm thấy ghê tởm. Nhưng nếu người nói là Trương Dịch thì lại khiến cô đỏ mặt, trong lòng vô cùng vui vẻ. Làm gì có chứ, anh lại nói những lời dễ nghe để dỗ em vui. Hôm nay anh mới là người anh tuấn phi phàm. Em phải cẩn thận một chút, kẻo đến lúc đó những con hồ ly tinh cướp anh mất. Tô Minh Ngọc nhìn vẻ ngoài tuấn tú của Trương Dịch, cùng khí chất khiến người ta say đắm không thể thoát ra được, có chút ghen tuông nói. Nếu có thể, cô không muốn đưa Trương Dịch đến những nơi xa hoa như vậy. Bởi vì theo như chính Trương Dịch nói, hắn rất khiêm tốn. Nhưng một khi đến những nơi như vậy, sau khi mọi người biết được thân phận của Trương Dịch, những người phụ nữ đó sẽ liều mạng lao vào hắn. Đẹp trai, giàu có, chàng trai trẻ tuổi này vừa là người giàu nhất thành phố Thiên Hải, lại vừa là tương lai của giới buôn bán hoa hạ, ai lại không để mắt chứ? Trương Dịch thâm tình nhìn cô, ngốc, bên anh đã có một cô gái tốt như em, anh còn có thể để ý đến người phụ nữ nào khác sao? Có em là anh thỏa mãn rồi. Tô Minh Ngọc không tin lời ngon tiếng ngọt của Trương Dịch nhưng nghe hắn nói những lời dễ nghe, cô cũng thấy vui vẻ trong lòng. Đã là phụ nữ 27 tuổi rồi nhưng được người ta gọi là bé ngốc, bé gái, vẫn thấy vui lắm. Dù là phụ nữ như thế nào, trong lòng cũng đều có ảo tưởng về tình yêu, đều hy vọng có một người đàn ông có thể coi mình như một cô gái nhỏ mà cưng chiều. Tình yêu sẽ khiến phụ nữ lạc lối, Tô Minh Ngọc chính là đại diện tiêu biểu. Những người phụ nữ bên ngoài càng tỏ ra mạnh mẽ thì bên trong thực ra lại càng mềm yếu. Bạn cần từng bước bóc tách lớp vỏ bọc của cô ấy, sau đó mở cánh cửa bí ẩn đó, bước vào khu vườn bí mật của cô ấy để khám phá. Chỉ khi đó, bạn mới có thể thấy được nội tâm của cô ấy mềm mại và săn chắc đến nhường nào. Hai người lên xe, hướng đến khách sạn do chính quyền thành phố sắp xếp. Địa điểm được chọn là một khách sạn 5 sao ở thành phố Thiên Hải, đẳng cấp cao nhưng không quá mức. Khi Trương Dịch và Tô Minh Ngọc đến nơi, bên ngoài đã đậu rất nhiều xe sang. Không giống như hộp đêm mà hắn thường đến, ở đây rất ít khi thấy những chiếc xe sang như Bugatti Veyron Black Blood hay Lamborghini, mà chủ yếu là những chiếc xe sang trọng như Rolls Royce, Bentley. Dù sao thì những người có thể đến đây tham gia hội nghị thương mại hôm nay đều là những nhân vật có máu mặt trong giới chính trị và thương mại của thành phố Thiên Hải. Tuổi tác cũng không còn nhỏ, sao có thể lái những chiếc xe thể thao mà giới trẻ ưa chuộng đến đây được. Ồ, Tổng Giám đốc Vương, ông đến rồi à? Ha ha ha, Tổng Giám đốc Tôn đến trước tôi một bước. Ồ, cũng không sớm hơn bao lâu, chỉ là trước sau thôi. Gần đây nghe nói Tổng Giám đốc Vương đã mua một mảnh đất trị giá 50 tỷ ở vành đai ngoài, xem ra là muốn đại triển quyền cước rồi. Cảm ơn ông chủ tạ, nghe nói nhà máy chế biến đậu phụ của ông đã làm ăn đến nước ngoài rồi, thật lợi hại. Nào có, chỉ là tôi có một cô con dâu lợi hại, biết cách quản lý gia đình thôi. Lúc này, trước cửa khách sạn có rất nhiều người ra vào, sau khi chào hỏi vài câu thì đi vào khách sạn.
Chiếc Rolls Royce của nhà Trương Dịch cũng có giá trị không hề nhỏ, nhưng hôm nay Trương Dịch muốn giữ kín tiếng, không cho đoàn xe đi theo, vì vậy cũng không làm kinh động quá nhiều người. Xe chạy đến cửa, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc cùng nhau xuống xe. Hai người đứng cạnh nhau thực sự có thể nói là một đôi trai tài gái sắc, người đàn ông đẹp trai, người phụ nữ xinh đẹp, còn chói sáng hơn cả mặt trăng trên bầu trời. Mấy người ở cửa nhìn thấy họ thì đều vô thức ngậm miệng, sau đó nhìn sang với vẻ mặt kinh ngạc. Đây là ai vậy? Ôi trời ơi, đây không phải là tiểu thư Tô Minh Ngọc của tập đoàn Thịnh Thế sao? Người bên cạnh trông trẻ quá, hẳn là bạn trai của cô ấy. Thật đáng ghen tị, thật không ngờ lại có thể cùng Minh Ngọc của thành phố Thiên Hải đến một nơi như thế này. Ồ, tôi còn tưởng hôm nay có thể gặp được tổng giám đốc Trương Dịch bí ẩn kia chứ, ai ngờ lại không phải anh ấy. Vài thương nhân nhìn từ xa, trên mặt lộ vẻ tiếc nuối. Họ không dám tiến lên chào hỏi, bởi vì quy mô doanh nghiệp của họ quá nhỏ, không cùng đẳng cấp với những doanh nghiệp hàng nghìn tỷ như tập đoàn Thịnh Thế. Đẳng cấp không đủ, bạn không thể cố chen vào, nếu không chỉ có thể tự chuốc lấy nhục. Ngày thường gặp được một tổng giám đốc công ty con của tập đoàn Thịnh Thế, họ mới miễn cưỡng nói chuyện được đôi câu, còn phải cung kính. Tô Minh Ngọc đẹp đến mức không gì sánh được, như đóa sen vừa nở, lại như tiên nữ Quảng Hàn. Trời đã tối, ánh trăng trên bầu trời như thủy ngân đổ xuống, ánh trăng rọi lên chiếc váy dài của cô, càng thêm mộng ảo và lộng lẫy. Cô cười tươi như hoa, níu lấy cánh tay Trương Dịch đi vào khách sạn. Lúc này, đột nhiên bên cạnh truyền đến một tiếng gọi thân thiết, "Tiểu thư Tô Minh Ngọc, thật khéo, cô cũng đến rồi à?" Tô Minh Ngọc và Trương Dịch quay đầu nhìn lại, thấy ba người phụ nữ sang trọng, quý phái từ từ đi tới. Quần áo trên người họ là váy dạ hội hoặc sườn xám, nhìn tuổi tác đều khoảng 50-60 tuổi nhưng khí chất không tầm thường, dáng vẻ quý phái. Đây tuyệt đối không phải là khí chất mà gia đình giàu có mới nổi có thể bồi dưỡng được, nhất định phải là gia đình thư hương hoặc quý tộc ba đời mới có thể bồi dưỡng được. Tô Minh Ngọc thấy họ cũng nở nụ cười, vội kéo Trương Dịch đi tới. "Bà Ngô, bà Lý, bà Mạnh, các bà cũng đến rồi à?" Cô vội giới thiệu với Trương Dịch, chồng của ba vị phu nhân này đều là những nhân vật lớn trong giới lãnh đạo của thành phố Thiên Hải. Đặc biệt là bà Mạnh, bà ấy còn là chị họ của bí thư ủy ban thành ủy Viên Chí Quốc. Trương Dịch trong lòng đã hiểu, không trách được ngay cả Tô Minh Ngọc gặp họ cũng khách sáo như vậy, hóa ra đều là người có lai lịch lớn. Trương Dịch gặp mấy bà phu nhân, mỉm cười gật đầu, "Chào các vị phu nhân." Vài bà phu nhân nhìn thấy Trương Dịch, từng người đều lộ ra vẻ mặt đờ đẫn. Bản thân Trương Dịch đã rất đẹp trai, dáng người cũng cao lớn. Thêm vào đó, giá trị mị lực của hệ thống lên tới 150, hậu quả mang lại chính là bất kỳ người phụ nữ nào nhìn thấy hắn đều sẽ có thiện cảm cuồng nhiệt. Không thể nói là 100% sẽ yêu hắn nhưng 100% sẽ có ham muốn lên giường với hắn. Nếu dùng để hình dung trên người đàn ông thì giống như nhìn thấy Mikami Iua mặc bikini xuất hiện trước mặt bạn vậy. Nhưng may là ba vị phu nhân đều là người có hàm dưỡng, rất nhanh đã bình tĩnh lại, kìm nén ham muốn trong lòng. Chỉ là trong ánh mắt, sự cuồng nhiệt đó vẫn không thể che giấu hoàn toàn. "Vị công tử này đẹp trai quá nhỉ, Minh Ngọc, chẳng lẽ hắn ta là bạn trai của em?" Bà Lý trêu chọc. Bà Mạnh cũng mỉm cười gật đầu, "Đúng vậy, chị còn tưởng rằng bạn nam tối nay của em sẽ là tổng giám đốc Trương Dịch của các em chứ." Đúng vậy, đúng vậy." Bà Ngô cũng cảm thán một tiếng, danh tiếng của tổng giám đốc Trương đã truyền khắp Giang Nam, nổi tiếng trong giới thương mại trong nước. Nhưng hắn ta có tài lớn lại khiêm tốn như vậy, ngay cả mặt cũng chưa từng lộ ra. Phong thái này quả thực khiến người ta bội phục. Trương Dịch nghe rất sướng. Quả nhiên là phu nhân của quan gia, đúng là có ánh mắt. Nhưng tôi có phải là vì không thích hư vinh không? Sai rồi. Tôi chỉ cảm thấy khiêm tốn một chút thì có lợi cho việc tán gái. Tô Minh Ngọc liếc nhìn Trương Dịch đẹp trai bên cạnh, phụt. Một tiếng cười nói, "Vài bà phu nhân, các bà không ngờ chứ. Vị công tử đẹp trai bên cạnh tôi, chính là tổng giám đốc Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi." Lời này vừa nói ra, ba bà phu nhân trước mặt không nhịn được lộ ra vẻ kinh ngạc che miệng lại. "Cái gì? Hắn ta chính là Trương Dịch?" "Không thể nào, bảo dưỡng tốt quá rồi, trông giống như thanh niên 30 tuổi vậy." Đúng vậy, anh bình thường chắc dùng không ít mỹ phẩm nhỉ, là loại nào vậy?" Vài bà phu nhân tranh nhau hỏi Trương Dịch. Không có cách nào, một tổng giám đốc của tập đoàn nghìn tỷ, vậy mà trông lại trẻ trung như vậy, ai mà tin được. Trương Dịch ho một tiếng, "Cái kia, năm nay tôi 25. Hắn trông đúng là hơi chững chạc, hơn nữa để tham gia hội thương lần này còn cố tình ăn mặc chững chạc hơn một chút." Vừa rồi nói Trương Dịch trông giống như bà Lý 30 tuổi, sắc mặt có chút xấu hổ nhưng lúc này mọi người không để ý đến những điều này nữa, ngược lại càng thêm không nói nên lời. 25. Ba người như nhìn thấy ma nhìn Trương Dịch. "Tiểu thư Tô, các người sẽ không đùa chứ? Điều này quá khó tin rồi." Bà Mạnh vẻ mặt không tin hỏi Tô Minh Ngọc.
Tô Minh Ngọc bất đắc dĩ lại kiêu ngạo cười, yên tâm, lời tôi nói là thật. Vị công tử trẻ tuổi này chính là Trương Dịch, tổng giám đốc của chúng tôi. Mặc dù anh ấy rất trẻ nhưng tài năng của anh ấy là vô song. Nghe Tô Minh Ngọc phát ra tiếng cảm thán từ tận đáy lòng, mấy vị phu nhân mới tin vào sự thật kinh ngạc này. Bởi vì với sự kiêu ngạo của Tô Minh Ngọc, có thể khiến cô phát ra tiếng cảm thán từ tận đáy lòng đối với một người là vô cùng khó khăn. Quá lợi hại rồi, tuổi còn trẻ đã có thể làm được như vậy. Bà Mạnh cảm thán nói. Anh Trương Dịch, không biết bây giờ anh đã kết hôn chưa nhỉ? Ánh mắt bà Lý sáng lên, tôi có một đứa cháu gái, năm nay 24 tuổi, vừa mới từ Đại học Yale của Mỹ trở về, ngoại hình cũng đoan trang. Bà Mạnh đưa tay ngăn bà Lý lại, được rồi, bà Lý. Bà không thấy anh Trương có bạn gái rồi sao? Bà Lý thuận theo ánh mắt ra hiệu của bà Mạnh, lúc này mới chú ý đến đôi tay của Tô Minh Ngọc vẫn luôn ôm chặt lấy cánh tay của Trương Dịch. Đây không giống như là lễ phép nắm tay, mà là cách làm của những cặp đôi. Bà Lý lộ ra vẻ mặt bừng tỉnh. Ồ, là tôi đường đột, xin lỗi xin lỗi. Tô Minh Ngọc mỉm cười nhạt, không sao, một người đàn ông ưu tú như anh ấy đúng là sẽ khiến nhiều người để mắt tới. Bà Mạnh mỉm cười nói với Tô Minh Ngọc, tiểu thư Tô, lần trước tôi có hỏi cô về chuyện đầu tư quỹ đó, không biết lát nữa cô có rảnh không? Tô Minh Ngọc vừa nghe lời này, vội vàng nói, tất nhiên. Vài bà phu nhân muốn hỏi, Minh Ngọc nhất định sẽ biết gì nói nấy. Ha ha ha, vậy thì tốt quá, một người bận rộn như cô, bình thường rất ít khi gặp được cô. Bà Ngô và bà Lý cười tươi rói kéo Tô Minh Ngọc lại. Bà Mạnh cười với Trương Dịch, tổng giám đốc Trương, không phiền nếu chúng tôi mượn bạn gái của anh một lát chứ? Trương Dịch liếc nhìn Tô Minh Ngọc nhìn hắn với vẻ bất lực. Hắn hơi suy nghĩ một chút là hiểu ngay là chuyện gì. Những vị phu nhân này, ăn mặc không lo, trong tay cũng có không ít tiền. Nhưng để họ kinh doanh, một là tương đối nhạy cảm, hai là họ cũng không hiểu. Vì vậy, họ sẽ nhờ những người lớn trong giới thương mại, để họ dẫn dắt kiếm tiền. Tô Minh Ngọc là nữ doanh nhân xuất sắc nhất thành phố Thiên Hải, đương nhiên là lựa chọn không thể thay thế trong mắt họ. Còn đối với Tô Minh Ngọc mà nói, họ đều là những mối quan hệ quan trọng, vì vậy cô cũng rất sẵn lòng chỉ bảo họ về vấn đề này. Trương Dịch rất lịch sự nói, tất nhiên, mời mấy bà. Tô Minh Ngọc nói với Trương Dịch, lát nữa em sẽ đến tìm anh. Sau đó cùng ba vị phu nhân đi về phía phòng khách nhỏ bên cạnh. Bản thân Trương Dịch liếc nhìn đại sảnh, sau đó không chút để ý đi dạo qua đó. Dù sao cũng không có ai quen mình, vui vẻ thanh tĩnh một lát. Đến lúc đó chào hỏi với Ngụy Chí Quốc, bố vợ hờ này một tiếng, rồi mình sẽ đi. Giao tiếp xã hội hay gì đó, hắn thực sự không thích làm. Đi vào đại sảnh khách sạn, lúc này bên trong đã được trang hoàng lộng lẫy, mấy phòng bao lớn nhất đều do các quan chức thành phố bao chọn, dùng để tổ chức hội thương trung thu lần này. Theo chỉ dẫn, Trương Dịch đi vào phòng bao. Trong số đó, không ít là bạn gái của ông chủ, sau khi nhìn thấy Trương Dịch, từng người đều không nhịn được mà ngoái đầu lại 3 lần, trong mắt suýt nữa thì dính chặt vào người Trương Dịch. Đẹp trai quá, chàng trai đẹp trai này là công tử nhà ai? Chắc chắn là đi theo cha mẹ đến đây để mở rộng tầm mắt. Thực sự là cực phẩm, nếu có thể cùng hắn ta trải qua một đêm xuân thì hội thương trung thu này cũng không uổng phí. Vài nữ doanh nhân rất táo bạo đã để mắt đến Trương Dịch và thầm đưa mắt đưa tình. Thậm chí có một bà lớn tuổi gần 50, trực tiếp đi tới và lặng lẽ nhét cho anh một chiếc thẻ phòng. Chàng trai, anh có muốn bớt phấn đấu 20 năm không? Bà lớn tuổi cười đến nỗi cả khuôn mặt đầy nếp nhăn. Trương Dịch cảm thấy cả người nổi hết da gà, vội vàng ném thẻ phòng trả lại. Xin lỗi, tôi sợ mình sẽ bớt sống 20 năm. Rất tiếc, những nữ doanh nhân này không phải là người đẹp quý phái như Hàn Vũ Nặc, mà là một nhóm các bà các cô lớn tuổi. Nếu như trước đây, khi chưa có hệ thống thì Trương Dịch có lẽ đã xông lên. Dù sao thì thỉnh thoảng hắn cũng không muốn cố gắng. Nhưng bây giờ, vẫn là tạm biệt các cô nhé. Trương Dịch buồn chán đi vào đại sảnh, có nhân viên phục vụ đi tới, đưa cho hắn một ly sâm panh đắt tiền. Trương Dịch tiện tay cầm lấy, đưa lên mũi ngửi. Được rồi, so với ở nhà thì kém xa nhưng tạm chấp nhận được. Hắn tìm một chỗ định ngồi xuống chơi điện thoại, xem phát trực tiếp để giết thời gian. Đợi gặp được Viên Chí Quốc thì rời khỏi đây. Nhưng ngay khi hắn vừa định ngồi xuống, bên tai đột nhiên truyền đến một giọng nói có chút quen thuộc. Tổng giám đốc Vương à, tôi là Lý Kiếm, ông còn nhớ chứ? Không biết ông có hứng thú với sản phẩm của công ty chúng tôi không? Hiện nay, sữa lạc đà rất có thị trường trong nước, ông có muốn tìm hiểu không? Trương Dịch nghe thấy giọng nói này thì đột nhiên ngẩng đầu lên. Giọng nói này quá quen thuộc, mặc dù đã nhiều năm không nghe thấy nhưng vì trước đây nghe quá nhiều lần nên hắn không thể quên được. Hắn ngẩng đầu nhìn lại, thấy ở phía trước bên trái mình 4-5 mét, có một người đàn ông trung niên tóc ngắn, cao 1m7, hơi béo, đang cầm ly rượu vang đỏ,
cười nịnh nọt nói chuyện với một vài ông chủ. Khi hắn ta cười, đôi mắt híp lại, có vẻ hơi vội vàng, khi nói chuyện có chút không rõ chữ. Còn mấy ông chủ trước mặt thì tỏ ra chán nản, nhàn nhã nhìn hắn ta. Có thị trường lắm sao? Nghĩa là không có ai bán, vậy chẳng phải là không có thị trường sao? Sữa lạc đà gì chứ, bây giờ ai cũng uống sữa nhập khẩu. Không hứng thú, không hứng thú, ông đi tìm người khác đi. Người đàn ông trung niên tóc ngắn có vẻ hơi vội vàng, không, không phải như vậy, ông biết không? Giá trị dinh dưỡng của sữa lạc đà cao hơn sữa bò gấp mấy lần đến mấy chục lần. Chỉ là hiện tại trong nước chưa có ai khai thác thị trường thôi. Nếu bây giờ làm thì coi như đi trước người khác một bước, chắc chắn có thể kiếm được nhiều tiền. Thôi thôi, chúng tôi không làm người đầu tiên ăn cua, xin phép. Vài ông chủ vẫy tay, vẻ mặt không kiên nhẫn quay người bỏ đi. Nụ cười trên mặt người đàn ông trung niên tóc ngắn vừa rồi lập tức biến mất, chỉ còn lại vẻ mặt ảm đạm. Nhưng rất nhanh, hắn ta lại nở nụ cười, tiếp tục đi tìm các doanh nhân khác để bàn chuyện hợp tác. Nhìn bóng dáng nỗ lực này, ký ức của Trương Dịch đột nhiên quay trở lại thời điểm hắn mới ra trường đi tìm việc. Khi mới ra trường, hắn chẳng biết gì cả, đến công ty mới làm việc đều nơm nớp lo sợ, sợ mắc phải sai lầm. Nhưng Trương Dịch rất thông minh, cũng rất biết cách xử lý công việc, có thể nói là học hỏi rất nhanh. Cũng vì vậy, hắn được cấp trên để mắt tới, tận tình bồi dưỡng, trong công việc đã dạy cho hắn rất nhiều điều hữu ích, cũng như nhiều quy tắc nơi công sở. Có thể nói, hắn ta là người hướng dẫn quan trọng nhất của Trương Dịch sau khi bước vào chốn công sở. Sau đó, hắn ta nghỉ việc, tự mình khởi nghiệp. Lúc đó, Trương Dịch vô cùng ngưỡng mộ hắn ta. Còn người anh cả lúc trước ở công ty luôn tự tin đắc ý, giờ lại xuất hiện trước mặt hắn. Nhưng lúc này, hắn ta không còn sự tính toán như trước nữa mà có thêm vài phần chật vật. Lý Kiếm tìm đến mấy doanh nhân nhưng đối phương đều không hứng thú với việc làm ăn của hắn ta. Bận rộn cả buổi, Lý Kiếm có chút mất hồn, cầm lấy một chai rượu, rồi nhíu mày, vẻ mặt đau khổ ngồi xuống góc phòng. Áp lực của người đàn ông trung niên thể hiện rõ trên người hắn ta. Anh Kiếm, lâu rồi không gặp. Một giọng nói hơi quen thuộc vang lên sau lưng Lý Kiếm. Lý Kiếm quay đầu lại, thấy một người đàn ông trẻ tuổi mặc vest hàng hiệu và giày da thủ công, đẹp trai, phong độ, khí chất phi phàm đứng sau mình, tay cầm ly sâm panh, mỉm cười nhìn hắn ta. Anh là? Lý Kiếm có chút nghi hoặc hỏi. Trương Dịch cười, anh Kiếm, anh nhớ lại xem, là tôi mà. Lý Kiếm suy nghĩ cẩn thận, qua khuôn mặt tinh tế của Trương Dịch hiện tại, cuối cùng cũng nhìn thấy bóng dáng của cậu em mới vào nghề năm nào. Ôi, là Trương Dịch à, mấy năm không gặp, thay đổi nhiều quá. Lý Kiếm gặp người quen ở đây, vui mừng nói. Mau ngồi mau ngồi, ôi, nhìn bộ dạng hiện tại của cậu đúng là có tiền đồ. Lý Kiếm đánh giá Trương Dịch, cảm khái nói. Hắn ta cũng không phải là người chưa từng trải. Nhìn bộ quần áo, giày dép của Trương Dịch, trong lòng ước tính ít nhất cũng phải đáng giá mấy chục nghìn đồng. Người em trai mà mình từng dẫn dắt giờ đã có bản lĩnh, hắn ta cũng thật lòng cảm thấy vui mừng. Đúng rồi, cậu đến đây làm gì? Có phải do lãnh đạo công ty đưa đến không? Lý Kiếm cười hỏi. Hội chợ Trung thu đều là các ông chủ lớn đến, nhưng họ thường sẽ dẫn theo một hoặc hai người, hoặc là người thân, hoặc là tâm phúc và cấp dưới có tiềm năng. Trương Dịch gật đầu, cũng có thể nói là vậy. Mấy năm không gặp, giờ cậu làm công việc gì vậy? Lý Kiếm rất tò mò hỏi. Thành phố Thiên Hải không lớn cũng không nhỏ nhưng lại đông đúc. Một khi không làm việc trong cùng một công ty, rất nhanh sẽ mất liên lạc. Vì vậy, hai người cũng đã mấy năm không liên lạc.